Thì những cái người mà thiếu ngủ á, người ta tái hiện lại rất là sai so với lại cái tấm hình đó, và so Ừm. sánh với lại những cái người mà ngủ đủ. Cái chức năng của giấc ngủ á, nó không có đơn thuần là một khía cạnh của não bộ mà nó ảnh hưởng tới toàn diện tất cả các cái chức năng của não bộ, kể cả những cái chức năng thần kinh cao cấp. Tuổi thọ trung bình của bộ não có thể tăng lên từ 1 tới 2 tuổi chỉ cần một đêm thiếu ngủ thôi. Xin chào mọi người đến với chương trình Gen Health Podcast. Và như các bạn thấy là hôm nay, Linh hơi khác một chút là hôm nay mình record cái chương trình này lúc, 7:30 tối. Thì mình có đeo một cái kính mà mình không bị cận nha. Cái kính này thì gọi là kính blue light, nó sẽ chặn những cái tia sáng xanh. Và lý do tại sao là mình đeo kính và để chặn tia sáng xanh vào buổi tối thì khách mời của chương trình hôm nay sẽ giải thích cho quý khán giả. Và hôm nay là mình có bạn Việt. Việt là bác sĩ tốt nghiệp Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh và đã từng làm tiến sĩ ở Nhật, và hiện tại là đang công tác ở trung tâm Kirby Neurobiology Center, Division of Sleep Medicine của Đại học Tổng hợp Harvard ở Mỹ. Thì xin chào Việt đến với chương trình, và rất cảm ơn Việt đã dành thời gian cho mọi người hôm nay. Dạ vâng. Mình thấy bên Việt là bên chắc là buổi sáng đúng không? Bây giờ chắc tầm 9 giờ sáng hả? Đúng rồi, chính xác. Ở Boston thì lệch giờ với lại Việt Nam là khoảng 11 tới 12 tiếng, tùy tùy theo mùa. Bây giờ đang là 8 giờ sáng và đang là cái chu kỳ sinh học ban ngày của Việt và Ờ, ban đêm của Linh. cũng đúng là nửa vòng trái đất luôn ha. Chính xác, nửa vòng trái đất. Thế, Việt có thể giới thiệu với, khán giả chương trình một chút, tại sao lại chọn Neuroscience không Việt? Thì trong Việt thì tốt nghiệp Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh, chuyên ngành là bác sĩ đa khoa. Và ngay từ khi á mà bắt đầu vào cái quá trình học y của mình vào năm thứ nhất của học y á, thì mình đã có một cái sự thu hút kỳ lạ với lại cái bộ môn mà về giải phẫu não bộ. Khi mà mình nghe thấy tất cả những cái khái niệm cực kỳ mới, khi mà ai mà học về về não bộ thì thấy những cái cấu trúc giải phẫu trong não có những cái tên nó rất là lạ. Và mình nghe mình còn không có khái niệm trong tiếng Việt của mình á, nó là cái gì cả, ví dụ như là đồi thị, ví dụ như là vùng hạ đồi, nhân bụng bên, hay là những cái ví dụ như vậy, thì tự nhiên nó làm cho Việt cảm thấy rất là tò mò là cái chức năng của từng cái vùng não đó nó làm cái gì. Và bản thân của mình cũng rất là tò mò về là làm sao bộ não có thể có những cái chức năng rất là quan trọng như là học tập, ví dụ như là ghi nhớ, ví dụ như là cảm xúc. Thì nó làm cho mình cứ đào sâu tìm hiểu, nó thu hút mình vào trong trong cái lĩnh vực này. Và có một cái câu chuyện là trong cái thời điểm mà mình và Việt đang học y á, là năm 2010 cho đến 2015 á, thì đó cũng là cái sự bùng nổ của các cái giáo dục online. Khi đó có những có rất là nhiều những cái cách tiếp cận với lại những cái khóa khóa học online như là ở trên Coursera hoặc là trên X. Thì khi đó là Việt có cái cơ hội là được học vào cái khóa học Brain and Space của giáo sư Groth ở Đại học Duke. Thì tự nhiên cái mình bị ấn tượng là tại sao mà bộ não có thể mặc dù là ánh sáng khi mà đi vào võng mạc thị giác á, nó là một cái không gian hai chiều, thị giác của mình là một cái không gian hai chiều và ánh sáng nó cũng chỉ thể hiện hai chiều thôi, mà làm sao bộ não có thể tính toán để biến nó trở thành một cái không gian ba chiều sống động. Thì qua Ừm, khóa học đó thì Việt cảm thấy là đây là một cái khoa học thần kinh, nó là một cái thứ rất là mới và rất là rộng lớn để mình có thể tự do khám phá. Và đồng thời nếu như mà mình biết những cái thủ thuật, mình biết những cái cách để mà mình có thể làm cho cái chức năng của bộ não mình tốt hơn á, thì Việt tin rằng đó là sức khỏe của mình nó cũng sẽ tốt hơn. Cho nên là ừm, tiếp nối cái hành trình học y á, thì Việt quyết định á là mình sẽ theo đuổi sâu hơn về nghiên cứu về não bộ, và Việt tham gia chương trình về về tiến sĩ ở Nhật Bản. Và ở Nhật Bản thì Việt đầu tư và tìm hiểu cái cơ chế của cái tế bào Purkinje cell, các cái tế bào ở phần tiểu não của mình, làm sao mà chúng nó có thể thay đổi, chúng nó có thể khả biến. Có một cái khái niệm trong thần kinh học là độ khả biến thần kinh, neuroplasticity, nó liên quan đến học tập á. Thì mình tìm hiểu ừm, cái cơ chế, tất cả các cái phân tử, làm sao mà tiểu não nó có thể làm cho mình học tập rất là tốt tất cả những cái hành động. ừm. Thế những cái phim mà, Việt nói đến đây là mình nhớ ngay một cái phim, gọi là, kiểu, Lucy hoặc là Limitless nhá, như là uống một viên thuốc thần mà tôi, kiểu, nghe tiếng, Ý hay tiếng Anh một lần là xong nói vanh vách luôn. Liệu cái đấy Ừm, là ừm. có trừu tượng quá không? Thực ra thì nó hơi quá đáng, có nghĩa là Việt nghĩ Ừm, là bộ não của mình á thì nó cũng không đủ khả năng để mà nó ừm, quá mạnh như vậy. Nhưng ừm, mà có những cái người họ có những cái khả năng đặc biệt về ghi nhớ nha. Có một số người cũng khá là hiếm, họ có cái khả năng ghi nhớ hình ảnh,
ừm, photographic memory. memory ha. Họ chỉ cần nhìn một thứ thôi là họ có thể ghi nhớ cái hình ảnh đó trong đầu trong một cái khoảng thời gian rất là lâu. Nhưng mà cái điều này á chưa hẳn là tốt, tại vì là khi mà mình nhớ quá lâu thì cái khả năng của mình bị quên nó cũng rất là khó. Cho nên là, đôi khi á cái người đó chính họ cũng cũng nói lại là họ cảm thấy bị quá tải khi mà trong đầu họ cứ phải nhìn thấy cái thứ đó hoài, cứ phải nhớ tới cái thứ đó hoài. Cho nên Ừm, khi chưa chắc quên nó đã là xấu đâu. Giả sử như mình có một cái trải nghiệm tồi tệ, cái cảm xúc của mình rất là tệ, thì mình cũng nên quên cái cảm xúc đó đi, chứ nếu như mà mình ừm, cứ mỗi lần mình nghĩ lại cái chuyện đó mà cái cảm xúc của mình nó lại dâng trào như vậy á, thì nó rõ ràng nó là ừm. không tốt rồi. Mình chỉ biết là có những cái, cái nói đến cái phim Limitless mà uống viên thuốc thần kỳ đấy thì hơi quá, thế nhưng mà mình biết là ví dụ trong Chiến tranh thế giới thứ hai là Đức Quốc xã ngày xưa có từng dùng amphetamine cho lính chẳng hạn, là để cho họ tỉnh táo, cả đánh quân hành quân thần tốc mấy ngày liền. Thế thì Ừm, chứng tỏ là nó cũng có một cái vài cái psychedelics á, cái thuốc kích thích mà nó đi về cái diện đó, đúng không? Mình ừm. không khuyến khích là mọi người sử dụng nha, thế nhưng mình chỉ nói là nó có những cái kiểu thuốc như thế. Chắc chắn rồi, và khi mà người ta tìm hiểu về cơ chế của giấc ngủ thì rõ Ừm, ràng là giấc ngủ thì sẽ phải ức chế sự thức tỉnh. Thì đương nhiên là để mà tăng cường hoạt động của cái sự thức tỉnh á, thì người ta cũng có ừm, những cái thuốc, đặc biệt là những cái thuốc hướng thần, những cái thuốc mà tác động trực tiếp lên não bộ, nó sẽ tăng cường sự tỉnh táo. Nhưng mà rõ ràng là đó là nó không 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 có tự nhiên, và chắc chắn là nếu như mà, đúng rồi. cái gì nó cũng sẽ có cái hai mặt của nó hết. Chính xác. Quan niệm của mình, là cơ thể là một cái gì đó là nó, homeostasis là một sự cân bằng. Thế bất kể một cái gì phá vỡ cái sự cân bằng đấy thì nó sẽ có cái mặt trái của nó. Tại sao là các bạn dùng psychedelic thì mình thấy các bạn lạm dụng nhiều, nhiều người hay bị overdose á, hay là họ depressive á, thì mình nghĩ là đấy là một cái mặt trái. Thế thì Ừm, như Việt cũng đã nói qua về giấc ngủ nha. Thế thì hôm nay là mình sẽ có 2 đề tài mà mình, muốn hỏi bác sĩ là thứ nhất là cái sự quan trọng của giấc ngủ này, và thứ hai là về thần kinh học. Thì trong cái longevity mình đã nói rất nhiều đến, làm sao exercise, tập luyện để mà giữ cơ bắp. Đó, và mình có ăn uống làm sao để cho giữ cơ thể nó khỏe, để, giữ cái metabolism của mình, cái sự trao đổi chất và để tránh những cái bệnh như là, kiểu, tiểu đường. Thế thì bây giờ cái chủ đề thứ hai mà mình cũng đã nói đến hôm nay sẽ là làm sao để, tập luyện não bộ đi, để cho ừm, sau này mình, già thì mình không, nhớ nhớ, quên quên. Thế như là có bác mình nhá, bác mình rồi hỏi mình là "Thế con gái năm nay bao nhiêu tuổi rồi?" Mình nói tới 5 lần. Thế bác hỏi trong trong một một buổi sáng bác hỏi tới 5 lần, thì mình biết kiên nhẫn là mình biết là bác không không nhớ được, thế nhưng mà đấy mình muốn đối với bản thân mình là mình sau này mình già mình muốn tránh cái đó. Thế thì, ừm. bây giờ mình nói đến, giấc ngủ trước nhá. Tại sao giấc ngủ quan trọng hả Việt? Cái này thì Việt nghĩ là mình cũng chả cần phải chuyên gia mình Ừm, nói, mà gọi là tất cả mọi người họ đều có sự trải nghiệm của riêng mình. Giấc ngủ là rất là quan trọng, chỉ cần một đêm thiếu ngủ thôi thì chắc chắn là mọi người á là sẽ có được cái sự cảm nhận khi mà có một cái đêm ngủ tệ, khi mà có một cái ngày phải dậy sớm thì cái ngày hôm sau á, cái chức năng làm việc, cái sức khỏe của họ chắc chắn á là nó sẽ bị ảnh hưởng. Nhưng mà có thể là nói cụ thể hơn và rõ ràng hơn á, thì cũng có rất là nhiều nghiên cứu trong thần kinh học tập trung vào bộ não đi. Thực ra là giấc ngủ có thể ảnh hưởng tới toàn bộ cơ thể, nhưng mà bây giờ, việc nói một vài cái chức năng và một vài cái ví dụ liên quan đến bộ não trước, là cái giấc ngủ ảnh hưởng trực tiếp như thế nào đối với các cái chức năng của não bộ. Thì, chức năng mà đầu tiên và hầu hầu như là mọi người đều thấy rõ nhất là cái khả năng ghi nhớ bị ảnh hưởng rất là nhiều. Ví dụ như ngày hôm trước chúng ta có những cái bài học thì, đối với sau đó khi mà chúng ta ngủ một một cái giấc ngủ nó không có được tốt, nó không có trọn vẹn, không có deep, nó không có sâu, thì ngày hôm sau á thì những cái thông tin mà học ngày hôm trước á, nó cũng bị phai mờ đi nhiều nhiều hơn so với lại khi mà chúng ta có một cái giấc ngủ đầy đủ. Ngoại trừ ra thì có những cái nghiên cứu họ chứng minh là á, cái hệ thống mà phần thưởng reward system nó cũng có cái sự ảnh hưởng. Cái người mà thiếu ngủ á, người ta sẽ dễ đánh giá sai lầm cái giá trị của phần thưởng đó, nghĩa là họ nghĩ là cái điều đó là nó quá tốt, cho nên là họ rất là dễ bị, có cái xu hướng là mạo hiểm cho các cái hành động của mình, dễ bị bốc đồng hơn. Rồi mình ừm, có một thứ mà liên quan tới cảm xúc mà mình thấy cũng rất là thú vị và muốn chia sẻ đó, đó chính là mình hay nói về cái emotional intelligence, cái trí thông minh về cảm xúc của mình. Có nghĩa là cái khả năng mà mình có thể mình đánh giá cái cảm xúc của cái đối phương. Và cũng có một cái nghiên cứu thú vị, cho cái vấn đề này á là, ờ, so sánh một cái nhóm ngủ ngủ đủ và một cái nhóm thiếu ngủ. Sau đó các cái nhà khoa học á sẽ cho cái người đó họ nhìn một cái bức hình của một cái người có những cái biểu hiện cảm xúc khác nhau. Sau đó họ yêu cầu các cái đối tượng tham gia là sẽ tái hiện lại cái cảm xúc của cái bức hình đó. Thì những cái người mà thiếu ngủ á, người ta
tái hiện lại rất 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 là sai so với lại, cái tấm hình đó và so Ừm, sánh với lại những cái người mà ngủ đủ. Thì cái điều đó nó chứng minh đó là cái khả năng mà đánh giá cảm xúc của đối phương, khả năng mà thấu hiểu cái cảm xúc của hình ảnh, của não bộ nó cũng gặp vấn đề. Đó, thì bởi vậy mới thấy là cái chức năng của giấc ngủ á, nó không có đơn thuần là một khía cạnh của não bộ mà nó ảnh hưởng tới toàn diện tất cả các cái chức năng của não bộ, kể cả những cái chức năng thần kinh cao cấp. mình nói cái ví dụ nhá. Hồi trước ấy thì, có một thời gian là mình cày rất là nặng, tức là startup ấy. Startup thì cái thời gian đó là mình chỉ có đi làm và chỉ có ngủ thôi, làm và ngủ, làm và ngủ. Thế thì sau đó mình nghĩ là OK, để mình ngủ 8 tiếng xong mình đi làm, thế bây giờ sao mà mình tranh thủ mình tăng hiệu suất của công việc lên, mình làm thêm giờ thì mình ngủ 6 tiếng, sau đó mình tập thể thao 1 tiếng rưỡi, xong đó mình đi làm, vẫn OK. Vẫn thấy vẫn kham, vẫn năng suất OK, đã 6 tiếng cắt thử xuống 4 tiếng xem nó thế nào. Thế là làm đến tầm 12 giờ đêm, xong đó rồi ngủ đến 4 giờ sáng, là 4 giờ sáng lò mò dậy đi tập thể thao, xong rồi tầm 6 giờ có mặt ở công ty. Cái thời gian đầu ấy thì cũng có cảm thấy buồn ngủ và cũng mệt, thế nhưng mà sau một vài ngày thì mình cảm giác là bắt đầu nó quen, cơ thể nó quen. Thế nhưng mà có một cái mình nhận ra là cái năng suất của mình nó giảm xuống hoàn toàn. Tức là, cái gì nói đi mình rất là khó nhớ thông tin mới, nhiều cái mình nghĩ không ra, tức là mình cứ nhìn màn hình, mình nhìn màn hình, nó nhìn mình nhìn nó, không ra được cái kết quả nào cả. Đó, thế thì, sau 2 tuần như thế là mình cắt luôn thì mình quay trở lại chế độ ngủ bình thường. Thế thì giải Ừm. giải thích cái đấy như thế nào Việt? Thực ra á cũng có một vài những cái nghiên cứu á, mà họ làm trên người, họ đánh giá cái cấu trúc thần kinh của não bộ. Một cái bài báo được đăng tải trên tạp chí Journal of Neuroscience vào năm 2023, Ừm, người ta sẽ đánh giá, người ta sẽ cho các cái đối tượng tham gia này á là qua một đêm không ngủ, thức liên tục trong khoảng từ 38 cho đến 40 tiếng đồng hồ. Sau đó người ta sẽ đưa so sánh cái bức ảnh chụp, MRI của não bộ trước và sau. Họ đánh giá xem coi là các cái cấu trúc của bộ não thay đổi như thế nào sau một cái đêm thiếu ngủ. Thì, để mà và cái kết quả là chỉ cần sau một đêm thiếu ngủ thôi, thì cái tuổi thọ của bộ não khi mà đánh giá các cái cấu trúc về chất trắng, sự kết nối thần kinh, thể tích của chất xám của vỏ não và các cái nhân não, thì người ta đánh giá là tuổi thọ trung bình của bộ não có thể tăng lên từ 1 tới 2 tuổi chỉ cần một đêm thiếu ngủ thôi. Nhưng mà khi mà những cái người này đã được ngủ trở lại thì, tất cả những cái thay đổi đó nó có thể hồi phục. Nếu như mà mình thiếu ngủ cấp tính, thiếu ngủ nhanh á, thì khi mà mình ngủ đủ trở lại, các cái cơ chế hoạt động và chữa lành của bộ não nó có thể hồi phục được. Bây giờ giả sử một em bé, 10 tuổi đi, một em bé 10 tuổi hỏi Việt là thế lúc ngủ ấy thì xảy ra trong não bộ nó xảy ra những cái quá trình gì? Thực ra ngủ là một cái quá trình rất là phức tạp. Nếu như mà để giải thích cho một em bé 10 tuổi thì sẽ một câu trả lời đơn giản thôi, đó chính là bộ não sẽ rửa sạch những cái sản phẩm tồn đọng, làm sạch cái môi trường của bộ não, trong môi trường nội bào, trong tế bào cũng như là môi trường xung quanh các cái tế bào não bộ để đảm bảo Ừm, chức năng hoạt động ổn định của não bộ cho ngày hôm sau. ừm, Giấc ngủ là một cái rất là phức tạp cho nên việc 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 nghĩ là mình cũng nên nói sâu hơn một chút xíu là có thể chia thành giấc ngủ á, nó không phải là một cái công tắc, có nghĩa là mình bật lên là mình ngủ và mình tắt đi là mình thức, mà nó là một cái chu chu kỳ ngủ. Nó có những cái chu kỳ là từ ngủ non-REM, ngủ ừm, không có phase đảo mắt, là ngủ á non-REM thì có thể được chia thành ngủ nông và ngủ sâu. Và ừm. sau cái non-REM á sẽ đến REM. REM á là người ta sẽ thấy là con mắt mình đảo rất rất Yeah. là nhanh ở trong Ra cái ra Rapid Eye Movement đấy, đúng không? Tức là mắt nó nhẹ, nháy, nháy, nháy hả? Đúng rồi. Thì, có hai cái phase ngủ như vậy, và cái hai cái phase ngủ như vậy thì nó diễn ra vào khoảng từ 4 tới 6 chu kỳ trong đêm. Vào đầu đêm á và đang gần trong cái thời gian mình mới ngủ á, thì chủ yếu là, non-REM, deep sleep. Và sau khi mà càng gần về sáng á, thì cái Đúng phase rồi. REM của mình nó sẽ càng ngày càng nhiều hơn. Đúng rồi, Dạ. mình có đeo, 2 thiết bị đo ngủ nữa cơ, Ừm, thì mình có để ý là kể cả những hôm nào mà sleep score của mình cao và gọi là, ngủ ngon nhá, thì cái ừm, deep sleep của mình nó cũng chỉ đến tầm độ, ví dụ mình ngủ 11 giờ thì tầm đến 3 giờ sáng thôi, thường là nó có deep sleep, chứ ít chính khi xác. mà lúc tầm độ 5-6 giờ sáng mà có deep sleep á. Thì các cái chu kỳ của nó sẽ là như thế nào nhỉ Việt? Tức là mình có awake này, là thức này, mình Quên. có, đấy, wake wake này, sau có REM là Rapid Eye Movement này, mình có light sleep, mình có deep sleep này. Thế Ừm. thì cái light với cái deep sleep nó khác nhau ở chỗ nào? Nó đều là non-REM, đúng không?
Đúng rồi, thực ra light với lại deep sleep á là thuộc non-REM, còn REM sleep á là Rapid Eye Movement. Thì thông thường khi Ừm, mà mình ngủ á, một chu kỳ nó có thể từ 90 tới 120 phút tùy mỗi người. 90 phút á mà người mình hay nói thì nó cũng chỉ là cái con số trung bình thôi, và ừm, mỗi chu kỳ trong đêm của mình á, nó cũng khác nhau nữa. Nhưng mà ban đầu khi mà mình, đang ở trên cái trạng thái tỉnh và mình đi vào giấc ngủ á, thì mình sẽ vào cái light sleep của non-REM, sau đó vào cái deep sleep của non-REM, sau đó mình sẽ quay trở lên REM và nó bắt đầu nó lặp đi lặp lại cái chu kỳ này. Nhưng mà càng các cái chu kỳ lặp lại, sau á, những cái chu kỳ từ 5, 6 á, thì bắt đầu là mình sẽ càng thấy có thể là ngắn dần hoặc là không có cái deep sleep nữa, mà chủ yếu ừm. là cái giấc ngủ nông, sau đó mình sẽ đến những cái giấc ngủ mơ. Thế thì trong mỗi cái chu kỳ thì trong não bộ nó xảy ra cái gì hả Việt? Thực ra là để mà phân phân định các cái chu kỳ như vậy á, thì, cái tiêu chuẩn mà chính xác nhất, người ta sẽ phải cắm các cái điện cực ở trên não, họ đo cái hoạt động điện của não thì Ừm, rồi người ta phải đo hoạt động của cơ bắp, người ta hoạt động của tim mạch, của hệ hô hấp. ừm, Thì lúc đó người ta bây giờ hồi trước á thì người ta có thể là kết hợp các cái yếu tố đó để người ta đánh giá, cái người này đang cái giai đoạn đó, dựa trên 5 cái dữ liệu như vậy thì đây là ừm, cái chu kỳ nào. Nhưng mà ừm, bây giờ thì chắc là có AI á, cho nên là giả sử như mà có ai mà đi ngủ ở phòng lab á, thì chắc chắn là máy tính nó sẽ làm cái đó tốt hơn người. Và đồng hồ hay là tất cả những cái thiết bị theo dõi á, thì, hầu như bây giờ á, theo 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 như Việt hiểu thì nó chỉ dựa vào cơ bắp thôi, sự di chuyển của cơ bắp. Thì ở trong cái giấc ngủ mà non-REM hay là deep sleep á, thì cái người mình nó vẫn hoạt động, có những cái tần số hoạt động mà chậm thôi nhưng mà, vẫn có những cái tần số hoạt động. Nhưng mà khi mà cơ thể của mình sang cái chế độ REM sleep á, thì có một cái hiệu ứng rất là hay của não bộ, tức là não bộ sẽ hoạt động rất là mạnh, tất cả những cái neuron ở trên vỏ não nó được kích hoạt rất là mạnh. Nếu như mà mình xem, cái hoạt động điện não á, thì mình sẽ thấy là nó hoạt động như là thức tỉnh như vậy. Nhưng mà á, nhưng mà có một cái hay là cái neurons này á, nó sẽ đưa xuống cái tủy sống của mình, nó khóa tất cả các hoạt động của cơ bắp. Có nghĩa là mặc dù bộ não kích hoạt như vậy á, nhưng mà toàn bộ cơ thể của mình là liệt, không có bất kỳ ừm, hoạt động hết, chỉ từ cái mắt trở lên thôi. Cho nên là khi mà mình mở cái con mắt của cái người mà đang ở cái chu kỳ non-REM mình sẽ thấy là nó di chuyển rất là nhiều, rất là mạnh, tại vì là cái vùng đó ừm, khóa, mà chỉ có khóa từ cái cột sống trở xuống, cho nên là người mình liệt. Và cũng có một cái bệnh thú vị liên quan tới cái này, có nghĩa là những cái người mà bị, Parkinson mà vào những cái giai đoạn muộn á, cái khả năng mà khóa cái người của họ lại á, nó bị thoái hóa đi. Cho nên á là người ta sẽ thấy có những cái bệnh lý mà liên quan đến bệnh ngủ REM, ví dụ như là tay chân vung vẩy, đánh, thậm chí là đánh cả cái người ngủ cùng ừm. trong cái giai đoạn này. Nhưng mà mình chỉ gặp ở trong những cái bệnh thần kinh thoái hóa mà cũng đã đến những cái giai giai đoạn muộn rồi. Nói đến, Việt nói cái mình nghĩ đến mộng du, nhưng mà cái đấy thì mình sẽ nói về sau nha. Thì mình đoán một cái như như Việt bảo nếu mà Rapid Eye Movement thì nếu lúc mình mơ thì có phải là lúc đấy mình đang trong giai đoạn REM không? Ừm, chính xác. Lúc mà mình mơ đó, đó chính là cái khi mà bộ não của mình có những cái sự kích hoạt rất là ngẫu nhiên của các cái vùng Ừm, trên vỏ não, kích hoạt những cái vùng có những cái thông tin trí nhớ chẳng hạn, kích hoạt ừm, những cái vùng có những cái thông tin vận động. Thì khi đó là nó ừm, sẽ khi mà mình cứ kích hoạt, những cái vùng nào, bất kỳ những cái vùng nào trong não á, thì cái suy nghĩ của mình á, nó sẽ hiện lên cái hình ảnh đó, nó sẽ hiện ra cái âm thanh ừm, đó, cho nên là cái cảm giác của mình á, đó ừm, là cái cảm giác mơ. Và những cái giấc mơ thì thường thường á, nó không có tính nó ngẫu nhiên mà, cho nên nó không có cái tính logic trong đó. ừm. Mình nhớ là mình cũng nhớ trong cuộc đời thì có 2 hoặc 3 lần gì đó là mình, giải quyết được một vài cái vấn đề khúc mắc lớn trong giấc mơ. Mà may mắn Ừm, là lúc mình dậy mình còn nhớ lại được. Mà cái đấy là thật ừm, sự đối tượng có một lần là mình nhớ là cái bài thi sinh học nào đó hồi lớp 12 mà mình học mình không có hiểu. Xong rồi đến đến lúc mơ tự nhiên bùng một cái mọi cái nó kết nối xong thấy nó rõ ràng. Thế sáng sau mình ghi lại được thì mình bắt đầu hiểu được cái ừm, vấn đề đó. Thì, ừm, cái đấy là cũng thuộc về REM, đúng không? Nếu mà Việt bảo là đúng rồi, neural nó chính xác. firing thì chắc là nó thuộc về REM. Nó thuộc về REM, nhưng mà thông thường á thì mình chỉ có cái khả năng ghi nhớ cái REM nào mà nó gần buổi sáng thôi, khi mà mình gần thức Ừm, dậy thôi. Chứ còn mình cũng có những cái REM mà nó vào những cái chu kỳ mà trước đó, thì thông thường á những cái thông tin REM trước đó đó, nó sẽ không có được hồi hải mã ghi lại. Chỉ khi nào mình đang REM xong á là mình bị gọi dậy liền, lúc đó mình bắt đầu mình tỉnh liền thì cái giấc ngủ ngay trước đó đó, cái hồi hải mã của mình á là cái trung tâm mà nó chịu trách nhiệm cho việc nhớ đó, nó ghi lại được á, thì lúc đó mình mới nhớ cái giấc ngủ đó. Nhưng mà, ừm, để mà nói là thỉnh thoảng có những cái ý tưởng mới, thỉnh thoảng mà có những cái suy nghĩ giải quyết được cái vấn đề đó mà, trong giấc mơ thì cái đó là có thật. Tại vì thật ra là khi mà REM á thì tất cả các cái vùng não sẽ được kích thích rất là ngẫu nhiên.
và khi mà mình có những cái thông tin đó rồi, nhưng mà mình chưa biết tìm nó ở đâu, tại vì cái suy nghĩ của mình khi mà mình nghĩ đến một cái vấn đề gì đó mình cũng phải tìm trong não bộ của mình, giống như là mình có những cái folder ở trong máy tính, mình muốn đi tìm một cái thông tin gì đó mình phải lục ra mình tìm, đôi khi mình tìm chưa thấy. Nhưng mà ngẫu nhiên á, nó kích hoạt ngẫu nhiên, tự nhiên cái là cái thông tin mình cần á nó lại hiện ra. Chứ cái giấc ngủ là coi như là để làm sạch, rửa sạch não bộ nhá. Thế nhưng mà trong lúc REM mà neuron nó firing như thế thì lúc đấy là còn rửa gì nữa, lúc đấy coi như là làm việc chứ gì nữa. Chính chính vì vậy, vì mình nói là có hai cái chu kỳ quan trọng là chu kỳ non-REM với lại chu kỳ REM. Thì ở trong cái chu kỳ non-REM á, thì việc nhớ đến á một cái bài báo mà mới publish năm 2025 ở trên Cell. Cell là cái tạp chí rất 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 là lớn, của Đại học, Copenhagen. Thì các cái nhà nghiên cứu họ thấy là ở trong cái chu kỳ non-REM á, khi mà mình, đặc biệt là trong cái chu kỳ mà những cái giấc ngủ sâu á, khi mà mình đo hoạt động điện của não bộ á, mình sẽ thấy là tất cả các hoạt động điện nó rất là đều nhau, nó có tính chu kỳ rất là đồng bộ với nhau. Và, cái đồng bộ đó không không phải là do não nó không hoạt động nha, nhưng mà có nghĩa là khi mà mình thấy cái chu kỳ sống rất là chậm, tần số rất là chậm á, có nghĩa là nó đang đồng bộ hóa hoạt động. Thì họ thấy là các cái mạch máu á sẽ được, sẽ dao động, các mạch máu sẽ co bóp, cùng cùng cái chu kỳ với lại cái tần số đó. Và đặc biệt đó là nó liên quan đến hoạt động của cái chất dẫn truyền thần kinh, noradrenaline. Và, nếu như mà quan sát kỹ á, thì họ thấy là các cái mạch máu này nó có sự dao động, chính vì vậy là nó hoạt động như là những cái bơm, mạch máu nó như là những cái bơm và tức là cái dịch cái não của mình thì, được, ở trong một cái môi trường xung quanh nó có dịch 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 não tủy. Thì khi mà cái mạch Ừm, máu hoạt động nó tạo thành những cái bơm á, thì dịch não tủy nó sẽ tạo thành những cái làn sóng, nó đi vào trong bộ não, nó rửa sạch bộ não, xong rồi tất cả những cái chất những cái chất sản phẩm chuyển hóa mà mình có trong ban ngày á, nó sẽ được rửa trôi và nó đi vào cái hệ bạch huyết, hệ lymphatics được rửa sạch đi. Thì, cái chức năng mà brain waves làm sạch bộ não thì, mọi người hiện giờ là đang nghĩ á, nó là chức năng chính của non-REM sleep. Còn ừm, còn REM sleep á, các nhà khoa học á thì đang theo cái hướng nghiên cứu là nó liên quan đến á, cái quá trình tự thực autophagy, của ừm, cái tế bào thần kinh, có nghĩa là làm sạch bên trong tế bào thần kinh. Tại vì là thường thường á là khi mà các cái tế bào đó nó được kích hoạt hoạt động á, thì từ những cái gene, những cái phân tử protein nó được kích hoạt, thì thì có một vài nghiên cứu cũng đơn lẻ thôi, tại vì là cái khái niệm autophagy thì người ta cũng bắt đầu người ta tìm ra và đào sâu cũng gần đây thôi. Nhưng mà tự thực bào, liên tự quan thực tới bào. REM, cái đó thì nó liên Ừm, quan tới REM nhiều hơn. Nhưng mà có một cái phát hiện thú vị về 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 REM sleep khi mà mình có một cái cảm xúc, một cái trải nghiệm tiêu cực trong ngày hôm trước. Có nghĩa là một cái trí nhớ nó về cái thông tin nó rất là xấu, thì, cái hệ, thể hạt nhân của mình nó hoạt động rất là mạnh, liên kết với lại cái thông tin đó. Nghĩa là khi mình nhớ lại cái chuyện đó, mình cảm thấy rất là khó chịu, rất là bực tức, rất là đau khổ. Nhưng mà trong cái phase ngủ non-REM á, thì cái thông tin đó nó sẽ được ghi nhớ lên trên cái vỏ não của mình. Tại vì thực ra là cái trải nghiệm xấu nó cũng rất là quan trọng, mình cần phải nhớ để mình tránh lần sau. ừm, Khi mà trong cái giấc ngủ REM á, cái hoạt động điện rất là mạnh của vùng của vỏ não, thì thực ra nó lại ức chế cái thể hạt nhân này, nó xóa đi cái ký ức này, nó xóa đi cái sự kích hoạt của thể hạt nhân. Tức là khi mà qua ngày hôm sau á, khi mà mình nhớ lại cái ký ức đó, thì cái cảm xúc của mình nó gần như là nó sẽ không có liên kết nữa. Mình chỉ nhớ nó trở thành một cái ký ức bình thường chứ nó không có làm cho mình khó chịu nhiều. ừm. Đó cũng là một cái chức năng quan trọng của REM sleep. Bây giờ nếu nói về chất lượng của giấc ngủ nhá, thì như như Việt có nói là có REM, có non-REM này, có non-REM thì có light, có deep này. Thế thì, lúc ngủ thì làm thế nào gọi là chất lượng giấc ngủ tốt? Ừm, Nhiều REM hay ít REM tốt, hay là ngủ sâu tốt, hay là ngủ light tốt? thực ra thì nó phức tạp và nó tùy theo độ tuổi nữa. Có nghĩa là mình thấy là rõ Ừm, ràng là không thể nào so sánh một em bé với lại một người lớn, nó rất là khác nhau. mà tại sao Ờ, người già lại ngủ ít? Mình cứ thấy bố ừm. mình là 6 giờ sáng là lọ mọ dậy mà không hiểu tại sao các cụ không ngủ được nữa. Có rất là nhiều những cái yếu tố mà làm cho người Ừm, lớn tuổi không không ngủ, nhưng mà Việt nghĩ là mình có thể đề cập một vài, cái khái niệm ở đây trước. Ví dụ như là ừm, khi mà mình, ví dụ như là em bé ở trong bụng, cái bào thai ở trong bụng, hoặc là khi mà mới là trẻ sơ sinh á, thì, giấc ngủ cái chu kỳ và cái giấc ngủ của mình nó không có giống người lớn, nó chia thành rất là nhiều cụm ngủ, có nghĩa là sẽ ngủ rất là nhiều lần. Một phần đó là ừm, đặc biệt là trước 6 tháng tuổi thì người ta thì cái đứa bé nó sẽ ngủ cứ
3 tiếng là ngủ một lần, 3 tiếng là ngủ một lần, xong dậy rồi ăn rồi lại ngủ, chu kỳ ngủ đó. Và khi mà đo hoạt động điện của não và phân tích cái giấc ngủ á, thì là có rất là nhiều cái REM sleep và rất là ít cái non-REM trong cái giai đoạn này. Thì người ta bảo Ừm, sleep like a baby, tức là trẻ con ngủ rất sâu. Thế nhưng mà thực ra đây là trẻ con ngủ không có sâu á, nếu mà ngủ nhiều REM. nhưng việc đó là REM sleep nó sẽ khóa các hoạt động, cho nên là ngủ Ừm, coi như là ngủ không có cử động gì luôn. Chắc là việc ờ, đó là nó đến từ cái không khái niệm đó. nhưng mà mình phải hỏi người vì người bên nó có là bảo ngủ sâu tức là deep sleep, thế nhưng mà cái ngủ sâu thực ra là cái misunderstanding, đúng không? Tức Đúng rồi, ngủ ờ, sâu là bộ não ngủ sâu nhưng mà cái cơ ừm, thể của mình vẫn có sự di chuyển. ờ, ô kê. Người lớn thì sao và người già thì sao? Trong quá trình mình trưởng thành nó phát triển như nào? 6 tháng tuổi cho đến 2-3 tuổi á, thì là đây là cái giai đoạn rất là quan trọng để một cái đứa bé nó có thể bò, sau đó bắt đầu nó đứng, nó đi, nó chạy á, thì nó cần cái sự, kết nối thần kinh mà liên quan đến những cái hoạt động về thể chất, làm sao mà để bộ não có thể kết nối được với các cái cơ bắp để điều khiển các cái cơ bắp nó chính xác. Thì cái bắt đầu là cái phase của non-REM nó bắt đầu tăng lên. Và khi mà người ta đo hoạt động điện của não, đặc biệt là ở trong cái giấc ngủ phase 2 á, cái phase số 2 của non-REM á, người ta thấy có những cái bó xung thần kinh rất là mạnh, nó gọi là, spindle khoảng từ 12 tới cho tới khoảng 12 cho tới 15 Hz. Thì cái này nó liên quan đến á, cái, cái sự củng cố thần kinh liên quan đến học tập về vận động. Cái đứa bé nó bắt đầu là nó tăng cái giấc ngủ non-REM lên là khoảng từ, bắt đầu là rồi bắt đầu lớn hơn nữa là khoảng từ 5 tới 6 tuổi á, thì 80% giấc ngủ là non-REM, chỉ khoảng còn 20% là REM thôi. Khi mà càng lớn lên á, ví dụ như là mình già đi rồi á, thì cái chất lượng của giấc ngủ, đặc biệt là cái non-REM á, nó bị ảnh hưởng nhiều, nó sẽ giảm đi, thời lượng ngủ cũng ngắn lại và cái thời gian của mình trong non-REM nó cũng sẽ ít đi. Thậm chí là khi mà người ta đo giấc ngủ, chất lượng giấc ngủ của những cái người lớn tuổi và người ta thấy là cái deep sleep của cái người đó mà bị ảnh hưởng nhiều á, thì đó cũng là một cái dấu hiệu mà cho thấy là cũng gợi ý cái chất lượng của bộ não, cái chất lượng của cái khả năng ghi nhớ, cũng như là tất cả những cái chất lượng cuộc sống nó bắt đầu nó giảm đáng kể. Nó cũng là cái dấu hiệu để mình có thể quan quan sát sớm, thấy dự báo về cái tương lai. Một trong những cái vấn đề mà mình thấy, giới trẻ ngày nay hay mắc phải nhá, mà liên quan đến giấc ngủ ấy, là các bạn bảo là các bạn trẻ mất ngủ. Và, mình không biết là nó có liên quan đến trầm cảm hay không, nhưng mình cứ nói trước là mất ngủ đã, mất ngủ rất nhiều. Theo mình thì, mình không phải chuyên gia, thế nhưng mà như những cái học thuyết của Longevity mình học trên những cái thói quen nên làm để có được giấc ngủ tốt ấy, thì hầu như các Ừm, bạn làm hỏng hết. Ví dụ là, ăn tối thì ăn nhiều mà ăn đường này, cứ một cốc trà sữa 9 giờ mà đi đâu với bạn bè, một cốc trà sữa này, uống rượu thì mình không nói này, cái đấy ừm, thì tệ rồi. Nhưng mà còn uống trà sữa này, xong đó thì, cầm lướt màn hình điện thoại này, xong rồi ánh sáng xanh như mình cũng đã nói qua rồi này, rồi lướt màn hình điện thoại này. Xong đó thì chính mình nghĩ đến cái lý do đấy mà cái não bộ nó phải hoạt động liên tục ấy, thì làm sao mà nó shut down để mà nó ngủ được. Thì ừm. như theo Việt là nếu có một lời khuyên đối với các bạn trẻ mà đang theo dõi chương trình bây giờ, mà các bạn gặp vấn đề về ngủ, một là ngủ không đủ giấc, không ngủ được này, không ngủ được và ngủ không sâu, thì, như theo Việt khuyên là các bạn là nên, làm thế nào để tự chữa được cái giấc ngủ của mình? Việc nghĩ là nên, đầu đầu tiên á là mình nên hiểu được là tại sao mình có bắt đầu được giấc ngủ cái đã, Ừm, trước khi mà mình, có một cái giải pháp. Tại vì thực ra là nó có quá nhiều nguyên nhân ảnh hưởng và mình không thể nào mà mình đưa ra một vài những cái giải pháp chung chung mà mình có thể giải giải quyết được một cái bức tranh lớn. Thì, việc chia sẻ là cái cơ chế mà giấc ngủ, tại sao mà mình bắt đầu được giấc ngủ, thì có hai cái cơ chế lớn ở đây. Một là cái đồng hồ sinh học của mình, cái chu kỳ sinh học, cái nhịp sinh học của mình. Thì, ừm, khi mà mình bắt đầu cái giai đoạn mà mình đi vào cái nhịp sinh học vào buổi tối, thì khi đó là bắt đầu là melatonin nó sẽ được tiết ra, nó theo cái chu kỳ sinh học đó và nó bắt đầu nó làm cảm giác buồn ngủ. Và một cái thứ hai cũng quan trọng nữa đó chính là, cái sự tồn đọng của adenosine. Adenosine thì khi mà mình thức càng lâu á, thì cái adenosine trong não nó sẽ càng tăng lên. Adenosine nó ừm, tạo ra cái cảm giác buồn ngủ. Ờ, và mình uống cà phê đó mình sẽ block cái kích hoạt của adenosine cho nên mình cảm thấy tỉnh táo hơn, nhưng mà thực ra cái adenosine nó vẫn ở đó, nó vẫn lưu lưu hành ở trong bộ não của mình, nó kích thích mình cảm thấy buồn ngủ. Đó, thì có hai cái cơ chế như vậy. Và như như Linh đề cập á thì,
ánh sáng tiếp xúc quá nhiều vào buổi tối, hoặc là ăn uống vào buổi tối mà nó không có chính xác á, thì nó sẽ làm cho, cái circadian rhythm, cái nhịp sinh học của mình nó bị lệch đi, nó ừm, đẩy mình ra xa hơn cái chu kỳ của mình. Có nghĩa là melatonin đáng lẽ là 9:00 mà bình thường là 9 giờ tối nó tiết, thì bây giờ nó sẽ bị, shift dần đi 9:30, 10 giờ. Thì, thực ra cái này nó cũng là một cái sinh lý bình thường ở những cái người trẻ. Thì khi mà ở những cái người trẻ thì họ thấy là cái nhịp sinh học của họ đó, cái nhịp sinh học của người trẻ nó có cái xu hướng là càng ngày càng shift trễ đi. Đó là bình thường, còn đối với lại người già thì nó là càng ngày nó càng shift sớm lại. nên người Đó già đi ngủ sớm là vì thế hả? là sinh lý bình thường. Nhưng mà để có một cái lời khuyên mà, làm sao mà để cải thiện giấc ngủ, mình đầu tiên nhất á, tất cả những cái nguyên nhân, giấc ngủ á, mình có thể cải thiện bằng, những cái nguyên nhân không thuốc. Mình đừng nghĩ tới chuyện là dùng thuốc, dùng chất, gì đó để cải thiện. Đầu tiên là mình phải xem Đúng rồi, mình phải suy nghĩ tới những cái thứ mà không thuốc, cái gì mình làm không đúng trước. Ví dụ như mình uống cà phê nè, uống trà nè, uống tất cả những cái chất kích thích, mà trước giấc ngủ thì nó cũng sẽ ảnh hưởng tới giấc ngủ, nó sẽ ảnh hưởng tới cái hệ adenosine. Thứ hai là cái chu kỳ sinh học của mình làm cái gì mà đẩy cái chu kỳ sinh học của mình nó đi, nó đẩy lùi cái nhịp sinh học của mình. Ví dụ như là mình tiếp xúc với quá nhiều ánh sáng vào buổi tối thì nó hoặc là mình ăn quá trễ thì nó cũng sẽ đẩy. Cho nên là cái đầu tiên á là mình có thể là theo dõi là mình hạn chế uống cà phê, uống các cái chất kích thích, sau 12 giờ trưa. Thực ra là cũng tùy mỗi người, cái khả năng chuyển ừm, hóa đào thải của cà phê thì nó cũng tùy mỗi người, nhưng mà, vì thấy là trên trải nghiệm của bản thân thì mình sẽ không bao giờ uống, vì sẽ chọn không có uống cà phê và trà ừm, trà sữa nó cũng có caffeine trong ừm, đó phải hông? Nhưng mà uống dụ sữa tươi đường đen thì có thể nó không có đó, nhưng mà trong trà sữa, có thể nó có một vài loại trà nó không có. Nhưng mà mình hạn chế uống các cái chất kích thích sau 12 giờ trưa. Đó là một để mình bảo vệ cái hệ adenosine của mình. Thứ hai nữa là buổi buổi tối á thì, về cơ chế sinh học của mình á, là buổi tối á là mình sẽ ờ, cần phải tiếp xúc với hạn chế tối đa những cái ánh sáng mạnh, và đặc biệt là những cái ánh sáng có bước sóng ngắn. Để cho bộ não ừm, của mình nó biết được đây là buổi tối, để cho rồi nhiệt độ có thể là, nhiệt độ phải thấp nữa, ban ngày thì ánh sáng nó sẽ nóng, ban đêm á là nhiệt độ phải thấp, thì mình cũng hạn chế ừm, cái nhiệt độ của mình giảm cái nhiệt độ xuống. Người ta có một cái cách là, để mà cái cơ thể của mình nó làm lạnh, làm nguội cơ thể của mình trước trước khi ngủ, mà bởi vì thấy cũng có vẻ như là hiệu quả. Có nghĩa là mình mở máy lạnh cho nó thật là lạnh. Trước khi đó mình đi vô phòng mình tắm nước nóng cho nó nóng cái người ừm, lên, sau đó mình đi ra à, cái nó lặn xuống một cái là mình lên giường mình ngủ, nó cũng có thể cải thiện giấc ngủ, ừm, là làm nóng trước khi làm lạnh đó. Cũng có một, vài những cái thực phẩm bổ sung, ví dụ như là melatonin, nhưng mà thực ra á, trong nghiên cứu thì họ thấy là melatonin hay là magnesium hay là L-theanine á, nó chỉ tốt cho những cái người mà có vấn đề thực sự về giấc ngủ thôi, không ừm, phải là chứ không phải còn là bình người thường thì không đỡ hả? sẽ ngủ tốt hơn. Ừm, Ý là dữ liệu để chứng minh cho cái chuyện mà người bình thường có ừm, một cái giấc ngủ mà trong ngưỡng bình thường rồi á, mà ngủ tốt hơn á, thì nó không mạnh, nó gần như là nó không có. Có thể là có nhiều nguyên nhân lắm, ví dụ như mà magnesium thì, để mà nó có thể đi qua cái hàng rào mạch máu não để mà nó có thể tác động lên hệ thần kinh trung ương á, nó khá là thấp. Ờm, thì đó nó cũng có thể là một nguyên nhân, nhưng mà, họ không không thấy nhiều sự cải thiện nếu như mà cái giấc ngủ của mình vẫn ở trong cái ngưỡng bình thường. ừm, Rồi, một một cái điều mà cũng quan trọng mà Việt nghĩ là, nhiều người mình cũng nên, mình biết á, là thực ra cái chuyện mà chim sáng sớm hay là cú đêm á, nó là có thật, ừm, nó nằm trong gene của mỗi người á. Mà trong một cái giống loài mà, mà sống cộng đồng, sống bầy đàn á, con người là một cái loài như vậy, thì luôn luôn sẽ có những cái người, tại vì khi mà mình ngủ thì, thử tưởng tượng là một cái cộng đồng mà tất cả ngủ hết thì không có ai canh gác, đúng hông? Thì rất là dễ ờ, bị tấn công, bị thiên tai, bị, những cái con ừm, động vật ăn thịt nó tấn công. Chính vì vậy á là trong cái cơ chế của một cái cộng đồng á, luôn luôn sẽ có những cái thời điểm khác nhau của mỗi người. ừm, Một cái nữa mà để giúp cho cái giấc ngủ của mình nó tốt hơn đó chính là, gần tối á, người ta còn hay có một cái giai đoạn người ta gọi là wind down, có nghĩa là khoảng 1 tiếng trước khi mình định đi ngủ á, là 1 tiếng đó mình không có nên kích thích bộ não của mình bằng bất kỳ cái hình thức nào, mình đừng có hóng drama. Khi mà mình ừm, có một cái thông tin gì đó mình kích thích, mình tò mò, mình á, cái hệ dopamine nó sẽ hoạt động, ừm, nó sẽ tăng, hệ acetylcholine nó sẽ hoạt động, nó sẽ tăng cường cái sự tỉnh táo, tăng cường cái sự tập trung vào cái vấn đề đó. Nên là trong cái giai đoạn wind down đó
tầm tối đèn, mình tránh xa khỏi mạng xã hội, mình tránh xa khỏi tất cả ừm. những cái gì mà vui, tránh xa khỏi tất cả những cái gì mà thú vị, thì nó cũng sẽ hỗ trợ cho giấc ngủ của mình bắt đầu tốt hơn. Đúng rồi, tại vì mình nghĩ là 2 giờ đêm, 1 giờ sáng mà vẫn ôm cái điện thoại, ánh sáng xanh thì không nói nhá, blue light nó bắn vào mắt thì không nói. Cái thứ hai là những cái mảng thông tin như kiểu TikTok ấy, tức là thông tin nó rất là short burst ấy. Nó cứ Ừm, mỗi cái video tầm độ 30 giây đến 23 phút, tức là cái thông tin cập nhật liên tục. Mà cái TikTok algorithm ấy, thì cái thuật toán của nó và tất cả thuật toán mạng xã hội là đều thế. Tức là mình thích cái gì thì nó sẽ cho mình xem cái đó. Cái mục đích của ừm, các mạng xã hội là để nó lưu giữ cái thời gian của mình trên mạng xã hội sử dụng càng lâu và càng nhiều. Càng lâu càng nhiều thì họ chạy càng nhiều quảng cáo, mà càng nhiều quảng cáo thì lại càng có tiền. Thì cái thuật toán nó là như thế. Thế thì cho ừm. nên là bạn nào mà thích xem, siêu xe thì nó sẽ cho xem siêu xe, mà bạn nào thích tập gym thì nó cho xem video tập gym. Thực Đấy, ra cũng thế cũng không hẳn là như vậy đâu. ừm, Theo như Việt hiểu á, nó có một cái trick ở đây, và tất cả các cái mạng xã hội cũng làm như vậy á. Có nghĩa là không phải lúc nào người ta cũng sẽ cho mình thêm cái mà mình thích. Ví dụ như là một cái ừm, ví dụ như là họ sẽ cho mình những cái video mà họ biết là mình sẽ không có hứng thú lắm, xong mình ừm, sẽ lướt, xong bắt đầu là qua vài cái mà mình không hứng thú lắm, họ sẽ cho mình cái mà lại mình thích. lại hứng thú, Có nghĩa là họ sẽ làm cho cái hệ của mình, họ họ sẽ làm cho cái bộ não của mình là sẽ thất vọng, xong rồi có phần thưởng. ừm, Cái là ừm, cái điều đó nó nguy hiểm hơn, nó nguy hiểm hơn là ừm, lúc nào mình cũng thích thì mình sẽ tới một lúc mình chán thôi. Cũng giống như ừm, là mình, có những cái trick mà ở trong, sòng bạc á, khi mà có nhiều người ừm, đi đánh bạc mà làm sao mà để cho cái người đó họ tiêu nhiều tiền hơn, họ mạo hiểm nhiều hơn, họ sử dụng cái quỹ của mình nhiều hơn, thì người ta cũng sẽ, cho thua, xong rồi cho ừm, thắng hay thắng lớn, thì bắt đầu là, kiểu, cái người đó họ sẽ hưng phấn nhiều hơn, bắt đầu họ sẽ mạo hiểm nhiều hơn trong những cái lần đặt cược tiếp theo. ừm. Thì cái mạng xã hội họ hiểu cái điều này quá rõ, cho nên là người ta điều khiển bộ não của mình, thực sự là người Là ta tâm có lý học hả? Ừ. Mới xong nghe Việt nói mình nghe giống cái hồi mà ngày trước hay đi party là cứ bình thường nó nhạc nó đều, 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 xong tự nhiên nó lên cao trào, nên mọi người là bắt đầu nhảy rầm, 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 sau đó 2-3 phút rồi sau nó lại đều, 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 đều. đúng rồi, Đấy, chứ nó không không kiểu cao trào liên tục ha? đúng rồi, chắc chắn luôn, họ quá hiểu chuyện này. Và người ta có thể Ừm, track mình là mình dành bao nhiêu giây để xem cái này, mình dành bao nhiêu giây để xem cái kia. Đó, cái đó ừm. thì, trong cái dữ liệu lớn, bây giờ thậm chí là có sự hỗ trợ của AI nữa, nó đánh giá tất cả mọi chuyện nó rất là nhanh, nó hiểu thói quen của người dùng rất là tốt. Thế, có cách nào để mà có thể, wind down ấy, như như Việt nói là wind down nhanh hơn không? Tức là, Việt nói là ô kê, 1 tiếng trước khi ngủ là đừng có kích thích bộ não này, thì, có thể đọc sách hoặc là Ừm, nghe bây giờ mình thấy có hai cái trend, một cái gọi là breathwork, tức là tập thở, còn một cái thứ hai là hay nghe những cái tần số gọi là deep sleep, như kiểu đúng Spotify nó có rồi, cái, quay 560 bao nhiêu megahertz á. yeah, Đó, thế thì tập thở thì mình chưa thử, nhưng mà cái Deep Sleep Music đấy thì mình có phát hiện ra là nó giúp mình ngủ nhanh hơn, vào giấc ngủ nhanh hơn nhưng mà nó không ngủ sâu nhá, đến lúc nào đó lại cảm thấy rất là khó chịu lúc đấy, mình thò tay mình tắt. Thế thì, ừm. Việt có thể giải thích được về hai cái cơ chế này không? Thì, đầu tiên là về nhịp thở trước nha. Thì Ừm, khi mà người ta đo cái hoạt động điện của não á, người ta thấy ừm, là có những cái sự liên quan trực tiếp đến nhịp thở của mình. Thì bây giờ cái chuyện này thì nghĩ cũng rõ ràng thôi, tại vì là não sẽ khi mà cái nhịp thở của mình á, sẽ có nhịp hít vào và thở ra thì cái nồng độ oxy nó sẽ liên quan tương ứng. Thì oxy nó là cái rất là cần thiết để cho các cái hoạt động trao đổi chất năng lượng ở não bộ thì nó sẽ bị ảnh hưởng. Khi mà cái nhịp thở của mình thay đổi và người ta đo hoạt động điện của một nhóm neuron trong não, người ta thấy có cái sự đồng bộ cái nhịp thở. Và nếu như mình thay đổi các cái kiểu thở, ví dụ như là, có một vài cái phương pháp thở, ví dụ như là thở thở hồn, hít vào 1 giây, ngưng thở 1 giây, thở ra 1 giây, xong rồi lại, ngưng thở 1 giây đó, hoặc là hít 2 lần, thở ra 1 lần. Đó, những cái kiểu thở đó ừm, nó có thể ảnh hưởng trực tiếp lên, các cái hoạt động, neuron ở trên não, có thể làm cho giảm giảm stress, hay là như vậy thì nó mới thấy là nhịp thở nó rất là liên quan tới hoạt động điện của não. Cái thứ hai nữa là các cái tần số âm thanh mà mình nghe, cái pitch âm thanh mà mình nghe á, nó có ảnh hưởng đến cái sự hoạt động điện của não luôn. Ví dụ như là khi mà mình gần ngủ á, thì hoặc là mình muốn ngủ sâu á, thì mình cần những cái tần số chậm, như việc chia sẻ là deep sleep á, cái tần số của họ ừm, nó rất là chậm. Thì những cái âm thanh mà có những cái tần số chậm á, theta wave chẳng hạn, thì nó sẽ ừm. hoặc là delta thì nó sẽ hỗ trợ cho cái giấc ngủ của mình. Việc nghĩ là chắc trước khi là mình ngủ thôi, nhưng mà còn trong cái quá trình ngủ thì nó có rất là nhiều những cái chu kỳ khác nhau.
Cho nên là để mà mình nói là mình đồng bộ được cái chuyện này cho tất cả các cái chu kỳ không, mà một thứ không á, thì cũng hơi khó. Việc nghĩ là nó AI sẽ thôi, AI thôi, lúc đấy thì sẽ dùng thiết bị đeo, rồi xong đó đúng là rồi, chu kỳ nào thì nhạc tự động nó sẽ ra, cái cái chu kỳ đó đó. cái đó chắc là một cái nghiên cứu hay đó, cho cái người đó ngủ, Ờ, xong rồi kết hợp giữa đo điện não, cộng với lại âm thanh, đó, thì có thể đúng rồi, sẽ là một tăng cái giấc nghiên ngủ. cứu. Có cái nào để tăng một cái giấc ngủ sâu không Việt? Tức là mình mình muốn, như mình hiểu nhé, là mình ngủ tốt thì hôm sau mình làm việc tốt. Đấy, thế thì Ừm, bây giờ làm sao để mình nói nói đến là ngủ thế nào là tốt thì cũng rất là khó nha. Tức là như mình dùng thì mình sẽ có các thiết bị đó là score. Cái score đấy thì sẽ đánh giá là cái score đó sẽ đánh giá là ngủ bao lâu này, mấy giờ đi ngủ này, rồi các cái cycle ngủ như nào. Thế thì mình sẽ biết là ví dụ score của mình bằng cái 80 trở lên thì mình gọi là ngủ tốt, 90 là hôm ừm, sau là rất là tỉnh táo. Thế ừm, thì nhưng mà đối với những bạn bình thường mà không dùng thiết bị đo, thì làm sao để biết là các bạn ngủ tốt hay không? Ngủ 7 tiếng là đủ ừm, hay 8 tiếng là đủ? ừm. Mà có khi Thì thật 8 tiếng ra ngủ cũng không gọi là tốt đâu. cũng đơn giản lắm, bây giờ là ngày hôm sau ngủ dậy đừng có uống cà phê, tại vì nếu như mà, thường thường họ hay nói là mình đừng uống cà phê trước 90 phút sau khi ngủ dậy. Thì thật Ừm, ra, một phần thì nó có thể ảnh hưởng đến stress hormone, nhưng mà một phần nữa là nó cũng tạo cái cơ hội để cho chính mình á, mình xem thử coi là cái chất lượng giấc ngủ của cái đêm hôm trước của mình làm sao. Thì nghĩ là đối với lại mình á, khi mà mình ngủ dậy á, mà một cái đêm cái chất lượng giấc ngủ là mình biết ngay à, mình chưa cần phải phải xem, thông số đâu. Nhưng mà mình tự nhiên mình ngủ dậy mà mình thấy cái đầu óc nó tỉnh táo, nó sảng khoái, mình cảm thấy mình không có cần uống cà phê á, thì đó là một cái giấc ngủ tốt. Còn dậy mà mình thấy mình vẫn muốn ngủ nữa, mình mệt mỏi thì chắc chắn đó là một cái giấc ngủ không tốt. Tức là mình có thể ừm, đánh giá được cái chất lượng giấc ngủ của mình á, bằng chính cái cảm giác của cơ thể của mình, bằng chính cái cảm giác của bộ não của mình ngay sau khi mình thức dậy. Không cần phải á, không cần phải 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 cần phải đo đạc hay là làm gì cả, cái đó là ừm, một cái cảm giác quan trọng. ừm, Nhưng mà để mà đánh giá chất lượng giấc ngủ, hoặc là để mà đảm bảo chất lượng giấc ngủ á, thì ông, Matthew Walker là một cái người, gọi là một cái giáo sư nghiên cứu về giấc ngủ rất là nổi tiếng á, thì ông đã đánh giá thông qua, 4 tiêu chí là QQ, có nghĩa là cái ừm. thời gian ngủ, ngủ có dài hay không, quantity, hoặc là chất lượng giấc ngủ, quality, Quality. là bao nhiêu phần trăm của mình được ngủ deep sleep, bao nhiêu phần trăm của mình là ngủ REM. Ừm, Regularity, giấc ngủ của mình có đều đặn hay không? Cái này thì nó liên quan trực tiếp đến cái nhịp sinh học của mình, ngày nào mà mình cũng ngủ đúng cái giờ đó thì nó sẽ đảm bảo chất lượng giấc ngủ của mình tốt hơn là ngày hôm nay, mình ngủ 12 giờ đêm, xong rồi tới cuối tuần thông thường là rất là nhiều bạn là bị cái chuyện là, trong tuần thì ngủ sớm, cuối tuần thì ngủ muộn, là cái đúng rồi. regularity nó bị ảnh hưởng rất là nặng. Và và timing là cái thời điểm ngủ, thì là cái thời điểm ngủ thì nó sẽ khác nhau giữa những cái kiểu khác nhau. Ví dụ như là người chim sáng sớm với lại cú đêm, người ta chia cái đó nó nhiều hơn, nhưng mà, ờ, nếu như mà mình ngủ đúng cái chu kỳ sinh học đó của mình á, thì đó cũng là một cái yếu tố tốt cho giấc ngủ. Có nghĩa là một cái giấc Ừm, ngủ mà được đánh giá là tốt á, thì nó sẽ thỏa mãn đúng những cái tiêu chí đó, ngủ thời gian đủ ừm, 8 tiếng. Tùy mỗi người cái này nó cũng dao động nha, không phải là ai cũng phải ngủ 8 tiếng. Có những cái người họ chỉ cần ngủ 6 tiếng họ đã thấy khỏe rồi, đó là đủ đối với họ. ừm, Rồi đủ những cái chu kỳ giấc ngủ, chu kỳ REM, chu kỳ deep deep sleep, chu kỳ, tỉnh đó, đủ các cái số lượng chu kỳ, ừm, đủ chất lượng, giấc ngủ sâu, ừm, rồi tính đều đặn của mỗi ngày và thời điểm ngủ thì thỏa mãn được tất cả những những cái yếu tố đó, thì chắc chắn đó là một cái giấc ngủ chất lượng. Và cái cảm giác ừm, tốt thì ngày hôm sau là cái người mà ngủ đó thì sẽ có cái cảm nhận, ngay. ừm. Mình chia sẻ thêm tí là về cái kinh nghiệm của bản thân ấy, thì mình có thử, nhiều thời gian ngủ. Thì, mình đưa các cái múi giờ nha, tức là mình cố gắng là mỗi lần kể cả mình ngủ gì cũng ngủ 7 đến 8 tiếng, thì mấy cái múi giờ ví dụ mình mà ngủ 9 giờ tối ấy, hoặc trước 9 giờ tối ấy, thế nào cũng thức nửa đêm. Tức là chậm nhất là Ừm, 3-4 giờ sáng là tỉnh, mắt tơ lớ không ngủ được nữa. ừm, Nếu mà mình ngủ 10 giờ cũng OK, 10 giờ thường là 6 giờ dậy. Thế nhưng mà cái giấc ngủ đối với mình, bản thân mình mà mình đo ấy, mà mình kiểm soát tốt nhất là cái tầm độ 11 giờ đêm đến 7 giờ sáng, là mình ngủ ừm, mình wake up là không cần, alarm luôn, tức không cần đồng hồ báo thức và dậy ừm, luôn. Nếu mà giả sử mình đẩy lùi một tí, 12 giờ thì có thể là mình ngủ đến 8 giờ. Thế nhưng mà 7 giờ là tỉnh rồi, nhưng mà sau đó nằm cố.
Như kiểu biological clock của mình là lúc đấy là dậy rồi đấy, thế nhưng mà cứ cố lên những cái giấc ngủ từ 7 giờ 8 giờ nó sẽ không bao giờ sâu bằng 11 giờ và đến 12 giờ của bạn. Thế là Ừm, mình phát hiện ra thế. Thế còn thỉnh thoảng cuối tuần mà có đi đâu với bạn bè hiếm lắm ấy, thì tầm 1 giờ sáng, 2 giờ sáng về ngủ, thì kiểu gì cũng vẫn cái giấc ngủ cứ 7 giờ 7-8 giờ sáng lại dậy. Đấy, thì lúc ừm, đấy lúc hôm đó hôm sau cảm giác, kể cả cuối tuần nhá, cảm giác là sẽ thiếu ngủ ngay nha. Tức là kể cái ừm, cái cái cuối tuần đấy cảm giác cơ thể nó cứ, bại hoại. Thì đấy là mình có test các cái interval đấy để biết là xem là cái thời timing nào của mình tốt nhất. Thế ừm, ừm. thì theo bác sĩ là làm như thế là có đúng hay không? Có nên khuyên các bạn thử như thế hay không? Hay là có một phương pháp nào đó tốt hơn? Thì nghĩ là phương pháp tốt nhất thì mình cứ cứ lắng nghe cơ thể của mình thôi. Cơ thể của mình mà cảm thấy là mình ngủ tốt nhất vào cái thời gian nào, cái thời điểm đó là cái thời điểm tốt thì mình cứ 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 như vậy mà làm thôi. Tại vì Ừm, là việc đó là mỗi người nó có một cái phase khác nhau, có người thì là ngủ sớm và thức dậy sớm, có người thì ngủ thuận thuận theo cái chuyện ừm, ngủ trễ và thức dậy trễ và nó cũng thay đổi theo độ tuổi nữa. Cái độ tuổi mà teenager hay là thanh niên á thì họ có xu hướng là sẽ ngủ trễ hơn. Nhưng mà bắt đầu là mình lớn tuổi hơn thì mình sẽ bắt đầu ngủ sớm hơn. Cho nên cái này ừm, nó sẽ không có cái gì là cụ thể, mình phải lắng nghe cái cơ thể của mình là quan trọng nhất. Có một cái mẹo mà Việt thấy cũng hay, có nghĩa là, mình đừng có để cho cơ thể của mình, bộ não của mình liên kết cái giường của mình với lại cái chuyện thức, mà mình phải để cho cơ ừm, thể của mình, bộ não của mình liên kết cái giường của mình với chuyện ngủ. Có nghĩa là mình nằm trên giường mà mình cảm thấy khó ngủ, mình không ngủ được 20 phút trở lên thôi á là mình đi ra khỏi giường ngay. Mình làm cái gì đó khác thì mình làm cái gì, đọc sách hay là, xem phim, nghe nhạc gì đó, cho đến khi nào mình thật là buồn ngủ của mình á, mình thật là buồn ngủ rồi á, mình mới lên giường để ngủ thôi. Tại vì là bộ não của mình nó có những cái cách cảm nhận cái nơi chốn và nó liên kết với lại những cái hành vi của mình nó rất là tốt. ừm, Cho nên là mình phải liên kết được cái giấc ngủ của mình với cái giường của mình, chứ nếu như mà mình ngủ ừm, lâu, mình nằm trên giường mình biến nó trở thành một cái bàn làm việc, mình biến nó trở thành một cái nơi mà mình xem drama hoặc là mình lướt điện thoại, mình xem TikTok á, thì tự nhiên bộ não của mình nó không hiểu cái nơi đó là cái nơi để ngủ. Đó cũng là một ừm. cái thứ mà làm cho có thể là làm cho khó ngủ hơn. Đúng rồi ạ. Như mình, cái đấy không liên quan giấc ngủ thôi, mình ví dụ ở nhà chẳng hạn nhé, ở nhà mình cực kỳ khó làm việc luôn. Có nhiều người người ta làm home office rất là tốt, thế nhưng mà mình mà ở nhà là rất là mất tập trung. Thế là nhưng mà cái đấy kể cả buổi cần mà đi làm việc thì mình chạy sang office rồi mình làm á, thì Ừm, khác. Thì mình nghĩ là cái đấy nó là thuộc lại conditioning đó, có cái điều điều kiện. Kể cả tập cùng một bài tập cũng thế, tập yoga nhé, mình tập yoga ở nhà và mình tập yoga phòng gym khác hoàn toàn nhau. chính Thế xác. thế mà mặc dù cái động tác ấy cứ trải cái yoga mat ra sàn rồi có ti vi mà tập, nhưng mà cái hiệu quả nó khác hoàn toàn. Thì đây là lần Ừm, đầu tiên, Việt nói thì mình cũng thấy mình mới ngỡ ra. Có một cái nữa mà mình thấy, các bạn hay lạm dụng là melatonin. Là, ừm, thì bây giờ, mình muốn hỏi Việt là xem cái đấy có tốt, melatonin có tốt hay không nhá? Cái trải nghiệm của mình đối với melatonin là như này này, là hồi trước mình, hồi đấy mình sống Berlin thì mình có một dự án ở Los Angeles, mà, nó sẽ cách nhau là 9 tiếng. Berlin và ừm, Los Angeles cách nhau 9 tiếng. Và mình hồi đấy cái dự án đấy là cứ 2 tuần mình bay đi bay về, 2 tuần ở Berlin, 2 tuần Los Angeles. Bình thường ấy thì người ta hay nói bị jet lag là khác biệt múi giờ, là một ngày thì cơ thể nó sẽ thích nghi được 2 tiếng đồng hồ. Nhưng là đúng ra á thì để mà thích nghi được với con giấc ngủ bình thường từ Berlin mà sang Los Angeles là mình sẽ mất 4 ngày. Thế thì, cái đợt đấy thì có một, bạn đồng nghiệp và bạn đấy cũng đi nhiều thì bạn đấy giới thiệu mình, bạn bảo là, đến nơi ấy thì cứ cố gắng là ép theo cái chu kỳ sinh hoạt của nơi mình đến, và sau đó nếu mà lúc ngủ mà khó ngủ ấy thì uống melatonin. Thì đấy là ừm, lần đầu tiên mình biết đến melatonin, mình cũng có sử dụng. Nhưng mà bạn ừm. ấy cũng nói thêm với mình là cơ thể nó cũng tiết ra melatonin rồi, thì những cái trường hợp đặc biệt như thế dùng melatonin thôi, chứ nếu mà dùng nhiều, lạm dụng thì cơ thể nó sẽ nhờn, thì lúc đấy không không uống thuốc thì không ngủ được. Thế thì, ý kiến của Việt đối với cái chuyện các bạn trẻ mà có dùng melatonin để ngủ là thế nào? Melatonin nó là một cái hormone liên quan tới giấc ngủ, nó hoạt động theo chu kỳ sinh học. Có nghĩa là, cơ thể của mình nó có một cái chu kỳ sinh học, có thể là mình sẽ nói về cái vấn đề này sau, nhưng mà cứ tới buổi tối bắt đầu là cái melatonin nó sẽ bắt đầu được tiết ra, nó sẽ tăng lên và nó làm cho mình cảm thấy buồn ngủ và ngủ. Thì cái trường hợp mà Linh đề cập đến thì nó rất là, nó hoạt động khá là hiệu quả khi mà mình jet lag, khi mà mình chuyển múi giờ tới cái thời điểm buổi tối của cái nơi mình đến rồi mà mình chưa có ngủ được, thì cái liều melatonin đó mình uống vào á, thì nó có thể là làm cho mình cảm thấy buồn ngủ và thúc đẩy cái quá trình ngủ của mình, mặc dù là cái đồng hồ sinh học Ừm, của mình nó chưa đến cái thời điểm cần phải ngủ.
Nhưng mà theo nghiên cứu, melatonin mà để hỗ trợ giấc ngủ cho cái người trẻ, người bình thường mà không có liên quan tới jet lag á, thì gần như nó không có hỗ trợ gì gì mấy cả. Tại vì bình thường Ừm, melatonin vẫn tiết ra từ cái tuyến thệ tùng ở trong bộ não của mình. Người ta chỉ thấy cái hiệu quả của melatonin ở những cái người mà người lớn tuổi, khi mà cái tuyến thệ tùng nó bị lão hóa, nó bị vôi hóa rồi á, thì melatonin có giúp trong cái trường hợp này. ừm, Chứ còn, hầu như á mà ở những người trẻ thì, melatonin uống vào, ngay cả chính những cái người mà họ sử dụng thì họ sẽ thấy là nó không có cải thiện giấc ngủ nhiều đâu. Chỉ trừ khi là người ta đang bị, đồng hồ sinh học họ đang bị lệch phase quá rồi, khi mà họ thức quá tới 2-3 giờ sáng, 4 giờ sáng họ mới đi ngủ rồi, bây giờ họ muốn lấy lại cái nhịp, 9-10 giờ thì có thể nó sẽ hoạt động được trong cái trường ừm, hợp đó. Chứ còn thực ra thì melatonin nó cũng không không có giúp đỡ gì nhiều. Đối với một cái người đang ngủ bình thường rồi, họ ừm, đang ngủ 11 giờ đều đặn, 12 giờ đều đặn, mà uống melatonin xong ừm, nó sẽ không có tác dụng hỗ trợ gì cả. ừm, Còn để mà chia sẻ về là, jet lag á, thì nó cũng có rất là nhiều những cái thú vị. Có nghĩa là khi mà mình di chuyển từ nơi này tới nơi khác, cái đồng hồ sinh học của mình nó bị thay đổi á, thì làm sao để mà cái đồng hồ sinh học của mình nó có thể đồng bộ sớm nhất với lại cái múi giờ mới. Thì có những cái mẹo như là mình phải đầu tiên là cơ thể của mình phải đáp ứng với cái chu kỳ sáng tối ngay ở cái nơi mình đến. Nghĩa là ban ngày của cái nơi đó là mình phải đi ra ngoài đường, mình tiếp xúc với ánh sáng mặt trời, buổi tối của cái nơi đó là mình giảm ánh sáng để làm cho bộ não của mình nó hiểu là, mình đang ở một cái nơi mới, đây là thời điểm ban ngày, đây là thời điểm ban đêm. ừm, Hai á là cái thời điểm ăn uống của mình á, mình cũng phải đồng bộ ngay với lại cái nơi mình mới đến. Ví dụ như là tới cái thói quen của mình là ăn 12 giờ trưa, sáu sáu giờ tối chẳng hạn, ở cái nơi cũ phải tới cái nơi mới á, mình cũng phải đáp ứng ngay cho cái chuyện đó. Rồi nhiệt độ mình cũng có thể là điều khiển nhiệt độ, ban ngày thì nóng hơn, ban đêm thì lạnh hơn. Rồi vận động của cơ thể của mình, cái thân nhiệt trung ương của cơ thể của mình nữa, nó liên quan tới vận động. Ban ngày thì mình có thể đi bộ, mình làm hoạt động, mình cố gắng là năng động hơn trong cái thời điểm ban ngày, mặc dù mình có thể buồn ngủ á, nhưng mà mình cố gắng là năng động nhiều hơn cho ban ngày và mình, giảm cái hoạt động của mình vào ban đêm. Có một cái cũng mà mình cảm thấy cũng khá là thú vị đó chính là có một cái mẹo là khi mà mình tới một cái nơi nào mới á, có một người mình đi ra ngoài đường, mình cởi giày ra, mình cởi tất ra, mình đi chân đất, mình sờ tay vào cây cối, mình sờ cho người tiếp xúc với lại, cái môi trường đó. Tại vì là có những cái người họ cho rằng á là tất cả những cái vi sinh, tất cả những cái hoạt động của cây cối, của vi sinh ở cái môi trường mới đó, nó có cái đồng hồ sinh học của bọn nó. Cho nên khi ừm. để cho cái cơ thể của mình tiếp xúc với cái môi trường đó, thì chính cái thông tin từ những cái vi sinh vật, từ những cái môi trường đó nó sẽ tiếp tiếp xúc với lại cơ thể của mình, tiếp xúc với lại não bộ của mình, thay đổi cái môi trường của hệ vi sinh của mình. Nó sẽ làm cho mình thích nghi với lại cái múi giờ mới nhanh hơn. Cái đấy cũng hay, lần đầu tiên mình nghe đó. Ừm. Đã có chứng minh khoa học nào chưa hay là vẫn là đang là hypothesis? Hông, có rất là nhiều người họ có trải nghiệm tốt cho cái vấn đề này. Vì Ừm, chưa có đào sâu và tìm hiểu phải là có cái bài báo nào publish cụ thể về cái vấn đề này hay chưa. Nhưng mà theo như ừm, có rất là nhiều người họ khuyên trên mạng và chắc là đó là cũng là những cái trải nghiệm tốt á, là ừm, đi ra ngoài tiếp xúc với cây cối, sờ tay vào cây cối, sờ tay vào cỏ, cởi giày đi chân đất, nó sẽ làm cho mình, ừm. thích nghi rất là tốt với múi giờ mới. Hỏi các bạn trẻ thành phố Hồ Chí Minh chú ý và sau này có gặp một, bác sĩ nào trẻ trẻ đẹp trai, đi đi đất ở quận Nhất với cả cứ lấy tay sờ cây có khi là Việt đang tránh Ờ, jet lag. Thành phố Hồ Chí Minh hay là Đà Lạt. Ở Đà Lạt đang chống jet lag ấy. Ô Còn một cái nữa mình quên không nói là cái vấn đề tập luyện trước khi ngủ. Ừm, Mình có đọc một cái nghiên cứu họ nói là như mình nghĩ nó rất là giống cái như Việt nói, tức là đừng có đến cái thời gian, gọi là, wind down ấy thì đừng có làm gì để mà kích thích cơ thể. Thì, hồi trước mình có hay tập buổi tối, tức là ăn uống đi làm về xong rồi đi tập từ tầm độ 7 giờ đi, 7 giờ mà nhiều lúc có bài tập HIIT, tức là High Intensity Interval Training á, thì nó rất là căng ừm, thẳng. Thì mình cũng ừm, có để ý là những bài tập mà nào căng thẳng vào buổi tối thì rất là khó ngủ. Thì, ừm, có thể là cơ thể nó tiết ra adrenaline hả? chính xác. Tiết ra adrenaline thì là khó ngủ, đúng không? Thế thì nếu mà như thế thì cũng khuyên là các bạn đã tập tối thì cố gắng tập nhẹ nhàng thôi, còn nếu mà tập nặng hay là chạy dài hay gì đó thì dồn sang buổi sáng. Hoặc là có thể là mình sẽ tập trước khi cái thời điểm ngủ của mình 3 tới 4 tiếng đồng hồ, Ừm, mình phải cho cái thời gian của cơ thể của mình nó dịu lại trước khi mình đi ngủ.
Và ừm, thực ra là cũng có những cái giả thiết là tập vào cái phase bắt đầu cái phase tối nó cũng có những cái ưu điểm của riêng của nó. Tại vì là khi mà mình bắt đầu đi ngủ, khi mà bắt đầu tới khoảng 11:00-12:00 đêm á, thì, growth hormone nó được tiết ra. Người trẻ đâu, người người lớn nó cũng có nó cũng ừm. tiết ra growth hormone. Thì cũng có một vài những cái nghiên cứu và một vài những cái giả thiết là nếu như mà mình muốn phát triển cơ bắp á, thì tập buổi tối nó cũng có hỗ trợ. Có một vài người họ quyết định là họ tập trong cái thời điểm đó là để, tận dụng cái growth hormone, nó cũng có cái ưu điểm riêng của nó chứ không phải Cũng hay ha. ừm, Mình vừa nói về vấn đề là, cơ chế của giấc ngủ rồi này, và những điều nên làm và không nên làm này. Thế bây giờ mình nói về vấn đề bệnh lý một chút ha. Bệnh lý thì ví dụ giấc ừm, ngủ hay có cái, insomnia là mất ngủ này, đúng không? Hay ừm, là còn những cái bệnh lý gì mà nó liên quan đến ngủ nữa hả Việt? lý mà, gọi là, những cái trong cái sleep clinic á, mà người ta gặp nhiều nhất á, và đó là cái lý do đi khám nhiều nhất á, là cái bệnh là ngưng thở khi ngủ, sleep obstructive apnea. Thì cái bệnh này á, có thể được chia thành là hai hai loại là loại bị ngưng thở trung ương hoặc là loại bị ngưng thở, ngoại biên. Thì, để mà, trung ương thì là khá là hiếm gặp, không không phải là gặp nhiều. Nhưng mà để, ngưng ngưng thở ngoại biên á, thì cái triệu chứng á, điển hình đó chính là cái người đó họ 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 thừa cân, họ ngáy to, đặc biệt là ngáy to. Ừm, Và nhưng mà á, cái điều đáng nói là không phải là ai họ cũng biết là họ bị ngáy to hoặc là bị ngưng thở khi ngủ đâu, chỉ trừ khi là, họ bị tỉnh dậy giữa đêm, họ có cảm giác là bị nghẹt thở tỉnh dậy giữa đêm. Hoặc là cái người mà ừm, ngủ cùng á, họ nói là, họ nghe thấy cái có những cái tiếng ngưng thở, thì cái đó là cái thời điểm mà cái người đó họ mới bắt đầu họ đi khám, họ mới bắt đầu là họ đi, đi kiểm tra, mới phát hiện là ngưng thở khi ngủ. Thì, cái bệnh ngưng thở khi ngủ này nó rất là phổ biến và nó là cái nguyên nhân mà đặc biệt á là nó là cái nguyên nhân mà làm cho người ta rất là dễ bị tai nạn. Tại vì là người ta lái xe cái ngày hôm sau á, mà mình thấy là ừm, ngày hôm trước mà mình ngủ mà mình cứ cảm thấy là cơ thể của mình nó hông có được hồi phục, cảm xong rất là buồn ngủ và cái nguyên nhân gây tai nạn nhiều á là do họ ngủ gật. Tại vì là ờ, có những cái ngưng thở khi ngủ mà không có được, được kiểm tra đều đặn á, không biết á, cho nên là họ bị như vậy. Khi mà đo ừm, cái điện não của cái người ngưng thở khi ngủ á, bắt đầu là đi vào những cái chu kỳ ngủ á sâu hơn á, là cái trưng lực cơ á nó sẽ giảm, đặc biệt là ở những cái vùng hầu họng á, cái cơ lưỡi nó sẽ bắt đầu là nó chùn, nó đè vào cái đường thở của mình. Đối với lại cái đường thở mà chưa có tắc hoàn toàn á, thì nó sẽ gây ra cái triệu chứng là ngáy. Thì cái lúc đó ừm, vẫn chưa có cơn ngưng thở nha, nhưng mà khi mà nó tắt hoàn toàn rồi á, là oxy nó sẽ không có được, đi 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 vào phổi nữa, nó sẽ không có oxy máu nữa. Bắt đầu là cơ thể của mình sẽ đáp ứng với lại cái chuyện thiếu thiếu oxy, gọi mình tỉnh dậy để ừm, thở. Thì cái triệu chứng mà của cái người mà họ nghe mình á, hoặc là mình có thể có những cái app để mình nghe cái tiếng ngáy của mình, thì mình lại thấy là tự nhiên có một cái giai đoạn mà mình không nghe cái tiếng nào nữa hết, không nghe thấy một cái tiếng ngáy nào nữa hết. Xong rồi, có một cái tiếng ngáy kiểu, một tiếng hớp của cái hơi thở, à, thì cái đó là thiếu thiếu oxy đấy hả? Là rất phải là phải ngưng hít thở. thở. Ừ, Nhưng mà đôi khi cơ thể của mình nó sẽ không có đi vào cái trạng thái tĩnh hoàn toàn đâu, nó vẫn sẽ là, deep sleep hoặc là những cái giấc ngủ nông, nó sẽ đi lên những cái giấc ngủ nông nhưng mà để mà đi vào deep sleep á, nó bị giảm đáng kể. Và ừm. cái cảm giác mà, rest, cái cảm giác mà cơ thể hồi phục, bộ não hồi phục á, nó bị ảnh hưởng trầm trọng. Thế bây giờ mình sẽ chia ra làm hai hai loại đối tượng nha. Một loại đối tượng là dân, gymer mà có đo đạc hẳn hoi thì mình có sẽ chỉ số SpO2. Ừm, Nếu như SpO2 mà ổn định mà trên 95% trở lên là OK, đúng không? Nghĩa là các bạn đấy là có thể coi như là đêm các bạn không bị, ngưng thở. Thế ừm. còn thế còn những người mà không có các thiết bị đo đạc kiểu đó thì như Việt khuyên là để mà phát hiện ra là có bị ngưng thở khi ngủ hay không thì dùng các cái app qua điện thoại hả? Có rất là nhiều những cái app có thể là trả tiền hoặc không, việc việc không sử dụng nên mình không có biết. Ừm, Nhưng mà mình có thể theo dõi tất cả những cái yếu tố về sinh hiệu, trên đồng hồ có nhiều là đồng hồ hoặc là nhẫn, họ có các cái yếu tố về sinh hiệu, ví dụ như là nhịp thở nè, ví dụ như là ừm, nhịp tim nè, ví dụ như là SpO2, mình xem để coi là nó có detect được những cái bất thường của mình hay không trước. Hoặc là nếu như mình có thể là đầu tư hơn một chút là mình sẽ, chịu khó là mình subscribe các cái app mà nó có thể là ghi lại cái tiếng ngáy của mình á, thì mình nghe ừm, coi là cái tiếng ngáy của mình
mình có ngáy hay không, nhưng mà không không ngáy thì thì rất tốt rồi. Nhưng mà giả sử như mà mình có ngáy, mình chú ý mình nghe coi tiếng ngáy của mình nó có đều đặn hay không, nó có những cái cơ ừm, mà ngưng, mình không nghe thấy gì nữa hay không, rồi có tiếng hớp hay không. Thì đó cũng là một cái cách để xem thử coi là mình có bị hay không. Nhưng mà, ờ, cái mà tốt nhất á thì phải đến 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 các cái trung tâm có những cái thiết bị máy móc đo đạt ngủ một giấc ở đó, người ta sẽ đo đủ thứ và người ta sẽ kết luận được cho mình là mình có ngưng thở hay không, ừm, chẩn đoán chính xác nhất. Và lúc đó thì sẽ có những cái phương pháp can thiệp, không thuốc hoặc là có thuốc, thì tùy, hoặc là phẫu thuật hoặc là gì đó thì sẽ tùy vào cái cơ chế của ngưng thở của mình là gì, cũng như là là lý do tại sao, đúng không? phải thăm khám. Ví dụ như là có những thứ mình có thể phẫu thuật được, ví dụ như có những cái người mà cái cấu trúc vòm họng họ là bị hẹp á, thì cái cấu trúc Ừm, thì khi mà phẫu thuật thì người ta cắt cái chỗ hẹp đó đi, bệnh bị tai mũi họng có làm được chuyện đó thì nó sẽ giải quyết triệt để. Còn ví dụ như là bị ngưng thở khi ngủ mà do cái đường thở của mình nó bị giảm xương lực và cơ nó yếu á, thì, có cái cách là mình có thể mình giảm giảm cân nặng của mình xuống. Hoặc á là mình ngủ nghiêng nó sẽ làm giảm cái lưỡi của mình nó đè vào đường thở hơn, thì nó cũng sẽ là những cái phương pháp, không thuốc rất ừm, đơn giản cho cái vấn đề này. là mình biết có những người ngủ nghiêng thì không ngáy, nhưng mà ngủ ngửa Ừm. thì họ hay ngáy. Mà thực ra cũng có một vài những cái giả thuyết thú vị về cái chuyện ngủ nghiêng hay là ngủ ngủ ngửa nha. Ví dụ như Ừm, là bây giờ mà mình đi tìm ở trên mạng á, các cái con động vật, con sư tử, con hổ, con cọp, con mèo gì đó nó ngủ á, mình tìm, trên Google thôi, thì mình sẽ thấy là hầu như á rất là nhiều cái con động vật nó ngủ nghiêng, cái đầu nó nghiêng nha. Và người ta cũng thấy ừm, là người ta cũng có những cái giả thiết là khi mà mình ngủ ở cái tư thế nằm nghiêng á, thì cái quá trình làm sạch của mình nó được thuận lợi hơn, nó rửa sạch các cái, cái sản phẩm thải trong cái quá trình mà mình ngủ sâu á, nó nhanh hơn, nó tốt hơn và tinh thần nó minh mẫn hơn. Đấy là có một cái nghiên cứu trên chuột, họ thấy là cho cái con động vật đó ngủ nghiêng á, thì người ta sẽ thấy là ngày hôm sau nó làm các cái task tốt hơn. Nhưng mà cái này ừm, cũng chỉ là trên động vật thôi chứ chưa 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 phải trên người, nhưng mà, ngủ nghiêng thì có vẻ như là nó tốt hơn ngủ thẳng, và thực ra là mình không nghĩ có cái con động vật nào ngủ thẳng hết, ngủ hình như lưng có hết. ngựa ngựa hình như ngủ đứng hay sao ấy? Ngủ Ngựa ấy, mình ngựa mình có không con biết. hổ hổ thì nhớ hổ, chó, mèo là ngủ nghiêng hết. Có, Ừm, chó thì có lần ngủ đứng nhưng phần lớn ngủ Việt nói mình mới để ý. không có con Thế nào ngủ lưng hết, rất là hiếm cái con ngựa ngủ ờ, ờ. ngủ bằng lưng. Thì lúc nãy là mình có hỏi là cái ảnh hưởng của cái việc thiếu ngủ về lâu dài, đối với não bộ. Thì như Việt có nói mình nhớ được là thiếu ngủ trầm trọng thì làm cho cái tuổi thọ của não bộ bị tăng thêm 1 hoặc 2 tuổi này. Nhưng mà nếu mà mình recover, tức là mình hồi phục lại được ấy, thì não bộ nó cũng hồi phục lại rất nhanh. Thế nhưng mà Ừm, bây giờ giả sử có những bạn mà vì công việc căng thẳng, hoặc vì bệnh lý, hoặc là vì thói quen dẫn đến việc là mất ngủ hoặc là ngủ không đủ trong một thời gian dài, thì cái đấy nó sẽ gây ảnh hưởng gì về tương lai? Mình ví dụ như những bạn hút thuốc lá nhiều dễ bị ung thư phổi, uống rượu nhiều thì bị ung thư gan. Thế thì ừm. những bạn mà thiếu ngủ, trường kỳ thì sẽ dẫn đến cái gì? Người ta cũng đã nghiên cứu cái vấn đề này và người ta thấy là khi mà thiếu ngủ kéo dài á, thì mình sẽ liên quan đến hầu như tất cả các cái bệnh mãn tính. Ví dụ như là bệnh béo phì, ví dụ như là tăng huyết áp, đái tháo đường type 2, thậm chí Ừm, là cả ung thư nữa. Và bộ não thì có liên quan đến bệnh thoái hóa thần kinh á, bệnh, Alzheimer disease, thì đó là những cái nguy cơ. Đây đây không phải là cái nghiên cứu mà mình nói là đó là nguyên nhân, nghĩa là mình thiếu ngủ thì mình sẽ bị như thế. Nhưng mà khi mà mình đặt cái cơ thể của mình trong cái trạng thái thiếu ngủ á, thì là cái nguy cơ của mình đối diện với tất cả những cái bệnh lý mãn tính á, nó tăng lên. Và chắc chắn là khi mà đối diện với lại, khi mà bị những cái bệnh lý mãn tính như vậy á, thì nó giống như là một cái vòng xoắn bệnh lý. Khi mà có bệnh á, thì mình sẽ càng, bị ảnh hưởng nhiều hơn, bị stress, bị ảnh hưởng tới giấc ngủ, và chính giấc ngủ mà mình chất lượng kém nó lại ảnh hưởng, nó lại làm tăng nặng cái quá trình bệnh lý đó lên. Cho nên là giấc ngủ nó đóng cái vai trò rất là quan trọng cho ừm, tất cả những cái vấn đề của cơ thể. Và rồi mình bây giờ trong cái quan điểm mới, người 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 ta không tách rời tất cả các cái cơ quan của cơ thể ra là, tôi quan tâm tới tim, tôi chỉ quan tâm tới lại, nội tiết, tôi chỉ quan tâm đến bộ não, mà mình nên xem á là tất cả cái cơ thể của mình nó hoạt động như là một cái dàn hợp âm, nó hoạt động theo chu kỳ, nó hoạt động cùng với nhau.
một cái thứ mà nó có vấn đề nó sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ cơ thể, đến sức khỏe tổng thể. Theo cảm tính thôi ấy, thì mình nghĩ là ví dụ một bạn, trẻ đi, bắt đầu đi làm và có áp lực công việc nhé, nhưng mà xong, buổi tối thì bạn vẫn giữ thói quen bạn vẫn lướt TikTok chẳng hạn, hay là, bạn vẫn uống trà sữa, xong rồi bạn khó ngủ, thế 3-4 giờ thì bạn mới ngủ được. 3-4 giờ ngủ thì 8 giờ đồng hồ báo thức dậy đi làm rồi. Thế thì rõ Ừm, ràng là lúc đấy là bạn muốn ngủ nữa. Đúng thôi, tại vì ừm, bạn thiếu ngủ. Bạn muốn ngủ nữa thì lúc đấy là cơ thể của bạn là nó mệt mỏi, thế bắt đầu ngay cái ngày mới nó đã bắt đầu bằng stress rồi. Tức là tắt đồng hồ hay là snooze, rồi cứ ừm, thêm 10 phút, cố leo mình ra khỏi giường làm cái gì đó rất không được tự nguyện là đã là stress rồi. Xong đó bắt đầu lao vào cuộc sống, đi làm rồi đến áp lực của công việc, và chính vì thiếu ngủ thì cái tư duy nó lại chậm nữa, thì nó càng ngày nó càng dồn. chính Thì xác. mình nghĩ là đấy là một cái lý do mà sẽ làm tăng stress cho với các bạn trẻ bây giờ ạ. Đúng rồi. Và có một cái mà Việt cũng muốn lưu ý ở đây, có nghĩa là khi mà người ta nghiên cứu á, đặc biệt là thanh niên trẻ nha, Ừm, tất cả những cái bệnh lý đó mà liên quan đến tâm tâm thần á, ví dụ như là bệnh, tâm thần phân liệt, ví dụ như là bipolar disorder, depression ừm, disorder, bệnh trầm cảm, ừm, rối loạn lưỡng cực hoặc là rối loạn lo âu á, nó xảy ra nhiều hơn đối với những cái người mà cú đêm. Khi mà so sánh nhóm Chim Sáng Sớm với nhóm Cú Đêm thì họ thấy là như vậy. Và và cái độ tuổi thanh niên, cái độ tuổi mà từ, 15 tuổi teenager, 20-30 tuổi là đỉnh cao của cái giai đoạn này. Nó có một cái sự liên quan giữa cái nhịp sinh học bị trễ đối với lại, tất cả những cái bệnh lý tâm thần đó. Đó cũng là một cái yếu tố quan trọng. ừm. Đấy, thì nói cho các bạn trẻ mà theo dõi chương trình này thì cố gắng đi ngủ sớm. Cái giấc ngủ rất là quan trọng, đừng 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 lướt, social media nữa. Ờm, Như đầu chương trình Việt có nói đến một cái định nghĩa rất quan trọng gọi là circadian rhythm, thì cái đấy là Ừm, nó, gọi là, cái gì, cơ chế sinh học, đúng không? circadian rhythm á, thì tiếng Việt của mình dịch đó là nhịp sinh học. Nhịp sinh Thật học. ra Việt nghĩ là cái cách nói nhịp sinh học mà nó chưa có thể hiện đầy đủ cái ý nghĩa của cái từ này. Tại vì là rhythm á thì nó đúng là nhịp, nhưng mà circadian, bản thân của cái từ circadian nó là 24 giờ. Ừm, Circadian rhythm có nghĩa là một cái chu kỳ 24 tiếng. Thì cái phát hiện, về circadian rhythm, cái cơ chế của circadian rhythm á là được trao giải Nobel vào năm 2017 thì phải. Thì mới ha. là mới của 3 nhà khoa học, họ share chung cái cơ chế này. Nhưng mà về góc độ mà phân tử tế bào á, là mọi cái tế bào của cơ thể của mình luôn, cái mà họ tìm ra là tất cả các cái tế bào trong cơ thể của mình á, nó có những cái gene biểu hiện khác nhau theo ngày, nó hoạt động rất là đều đặn theo một cái chu kỳ trong ngày. Buổi sáng thì nó sẽ biểu hiện cái gene này, biểu hiện cái nhóm phân tử này, nhưng mà buổi tối nó sẽ biểu hiện cái nhóm phân tử khác. Nó gọi là translational, transcriptional feedback loop, cái này ức chế cái kia, nhưng mà cuối cùng ra cái chu kỳ của nó là 24 tiếng, mà nó biểu hiện là tất cả các cái tế bào của cơ thể. Nhưng mà để mà điều hòa nó có một cái người nhạc trưởng, cái người nhạc trưởng đó nó là suprachiasmatic nucleus nhân trên chéo thị ở trên não bộ. Thì cái suprachiasmatic nucleus này á, nó điều hòa tất cả các cái, nó nằm ở ngay trung tâm một cái vùng hạ đồi, là cái nơi mà là trung tâm của hormone luôn. Nó sẽ điều hòa cái sự tiết hormone, nó sẽ điều hòa hoạt động điện của thần kinh học, nó sẽ điều hòa, chu kỳ của tất cả các cái tế bào trong cơ thể. Và cái đồng hồ sinh học trung ương này á, nó nhận tín hiệu trực tiếp từ thị giác, từ ánh sáng. Chính vì vậy á là để mà cái trung ương đồng hồ này á, nó biết được thời điểm nào là thời điểm ban ngày, thời điểm nào là thời điểm ban đêm, để giữ cho cái nhịp sinh học của mình nó đúng nhịp á, thì ánh sáng nó ảnh hưởng trực tiếp và mạnh nhất là cái yếu tố mạnh nhất ảnh hưởng đến cái đồng hồ sinh học này. Nó tạo thành cái chu kỳ sinh học, cái nhịp sinh học của toàn bộ cơ thể. Mình chốt lại là nói về vấn đề giấc ngủ thì có một cái điều gì đấy mà tâm đắc mà Việt muốn chia sẻ với khán giả chương trình không? Cái điều có thể là một lời khuyên hoặc là một cái, ờ, cái do và don't, một do và don't đi, hay là hai do và don't đi cho mọi người dễ nhớ. Don't trước đi ha. Ừm, Don't á là không uống mình có 2 cái quan trọng với giấc ngủ, một là nhịp ừm, sinh học và hai là adenosine. Thì bây giờ ừm, là don't là không uống cà phê quá trễ, không uống các chất ờ, quá trễ để bảo vệ adenosine,
một cái dose thứ hai là không có tiếp xúc nhiều với ánh sáng vào buổi tối, không có làm cho cơ thể của mình bị kích thích, bị hưng phấn quá mức vào buổi tối. Thì cái đó là two dome. Còn do á là quay lại cái chất lượng giấc ngủ QQRT. Do là regularity, cố gắng là làm sao cho tất cả những cái thời điểm ngủ của mình nó rất là chính xác vào mỗi ngày, Nó đều đặn. không có cuối tuần, không có dịp này. Có thể là một ngày nào đó mình có cái công việc thì có thể là mình sẽ du di, nhưng mà ngày hôm sau cố gắng là dậy đúng cái giờ của mình, mặc dù buồn ngủ, dậy đúng cái giờ của mình luôn. Và ngày hôm sau cứ làm bình thường và đi ngủ lại đúng cái ngày, đúng lại cái chu kỳ của mình. Đó là cái trường và một cái quan trọng cho giấc ngủ nữa là ăn uống đúng giờ. Đó cũng là một cái quan trọng cho cái giấc ngủ. Rồi còn cái đồng hồ sinh học của mình á, một cái quan trọng mà việc nhấn mạnh đó là giấc ngủ của mình ban đêm á, nó đã đến từ ban ngày rồi, nó đã đến từ cái việc mà mình tiếp xúc với ánh sáng vào ban ngày rồi. Khi mà mình, làm cho cái đồng hồ sinh học của mình biết khi nào là ban ngày thì chính nó sẽ biết khi nào là ban đêm. Nó có cái chu Ừm, kỳ của nó sẽ hiểu được khi nào là ban đêm, khi nào là cần phải đi ngủ. Cho nên là tiếp xúc với ánh sáng ngay sau khi thức dậy, đặc biệt là ánh sáng mặt trời, ra ngoài đường, ra ngoài trời 15 tới 30 phút ban ngày, hoạt động vào ban ngày thì nó sẽ tốt hơn cho giấc ngủ, nó sẽ cho ừm. bộ não biết khi nào cần phải ngủ vào ban đêm. Thì mình có đứa bạn high-tech nó là nó không dùng đồng hồ báo thức mà nó dùng rèm báo thức. Tức là Ừm, cái rèm của nó là tự động là đến, bắt đầu 6:30 sáng hay bắt đầu nó mở dần dần ra. ừm, Cái đấy cũng hay. Thế bây giờ cái đó còn ha. câu hỏi cuối cùng cho những bạn nào mà ngồi nghe được đến tận bây giờ nha, câu hỏi bonus của chương trình là người Việt mình ấy, khác với châu ở Mỹ là mình ngủ trưa. Thế Ừm, thì cái ngủ trưa đấy là nên hay không? Và nó có ảnh hưởng gì đến giấc ngủ buổi tối không? ờ, câu trả lời của việc là tùy người. Và có nhiều nghiên cứu người người ta thấy là khi mà ngủ trưa á, ở một cái nhóm người người ta thấy là cái chức năng bộ não của họ cải thiện đáng kể, họ học tập tốt hơn vào một cái thời điểm sau đó, họ cảm thấy khỏe mạnh hơn vào thời điểm Ừm, sau đó, và cái điều đó là có thật, cái điều đó là đúng. Nhưng mà cái mà việc nghĩ là, đầu tiên là nó phải cá thể, nó tùy người. Và thứ hai nữa là nó liên quan thực ra là cái cơ chế về ngủ trưa, về napping á, thì nó cũng là đến từ, những cái giai đoạn, khi mà mình còn rất là nhỏ rồi. Khi mà rất là nhỏ mình có rất là nhiều những cái phase ngủ và khi mà, ờ, ờ, cái dấu ấn đó nó vẫn còn. Khi mà mình quan sát á, cortisol á, thì sẽ có những người họ có một cái đỉnh cortisol nó vào buổi trưa nữa, thì cái đó là chuyện bình thường. Nhưng mà, khi mà mình ngủ á, là mình sẽ làm sạch bộ não, đúng hông? Làm sạch cái adenosine. Thì cái mà Việt nghĩ là ngủ trưa sẽ tốt nếu như mà bạn ngủ trưa nhưng mà buổi tối bạn không bị mất ngủ, vẫn ngủ đúng bạn rồi, không đúng có rồi. vấn đề gì về giấc ngủ á, thì ngủ trưa tốt. Nhưng mà nếu như mà buổi tối bạn bị mất ngủ á, thì ngủ trưa là không tốt nha. Thì đó là tùy Ừm, mỗi người. Và thứ hai nữa là bao nhiêu lâu cho giấc ngủ trưa là tối ưu. Mình không muốn mình không muốn hoàn thành một chu kỳ của giấc ngủ trưa đâu, tại vì là khi mà mình, hoàn thành một cái chu kỳ là nó phải tốn từ 1 tiếng rưỡi tới 2 tiếng, mình tốn rất là nhiều thời gian. Và nếu như mà mình ngủ dậy mà thức dậy vào giữa các cái chu kỳ đó, cơ thể của mình nó đang trong cái quá trình là, đi vào các cái chu kỳ ngủ mà mình đã gọi cơ thể mình dậy bằng báo thức gọi dậy. đó, thì Ừm, mình sẽ cảm thấy mệt trong đó, tại vì là nó không có đúng. Cho nên là để mà khuyên thì giấc ngủ trưa chỉ nên kéo dài 20 phút thôi. Mình chỉ cần cái tác động làm sạch một phần, adenosine của bộ não trong khoảng ừm, 20 phút ngủ trưa thôi. Ờ, và có một cái chiến thuật, có nhiều người họ họ có cái chiến thuật mà mình thấy cũng thú vị, đó chính là, Nappuccino là, gọi là, nap là ngủ trưa, cappuccino là cà phê, đúng hông? ừm. Nappuccino có nghĩa là cà phê á, khi khi mình uống á, thì khoảng từ 15 tới 20 phút thì nó mới bắt đầu nó có tác cho nên Mình biết cái đấy. họ ngủ trưa đó, là họ uống cà phê trước, sau đó họ đi ngủ, xong họ dậy á thì nó sẽ có 2 tác động, một đó là làm sạch cái adenosine, hai là, có tác động của cà phê nữa thì nó làm tăng cái năng suất Ừm, của cái công việc của họ trong ừm. buổi chiều. Thì cái đó cũng là một cái thú vị mà có thể là ai đó cũng thử Cappuccino, cái đấy cũng hay ha. được. Ừm. Mà mình nghĩ là mà tại sao lại không là nap espresso đi? Tại vì là mình nghĩ là espresso thì chắc là nó vào mà người Ý á, họ uống một cái chai lon cà espresso rất là đặc và rất là nhỏ. Thế nhưng mình từng Ừm, uống cái đấy nha, ăn xong uống cái đấy vào cái tỉnh ngay. Thế thì nhưng mà cái cappuccino mình nghĩ là nó có sữa với cả cái lượng cà phê nó cũng tỏa ra thì nó hấp thụ cơ hông, thể chậm hơn, cái này nó chỉ là cái từ nói cho cho vui thôi nó hả? hay.
tô chữ Ừ. thôi, chứ còn Ừm. cà phê nào thì cũng được hết. Mình cứ nghĩ là, kiểu, uống vào xong rồi, ô kê, 15-20 phút sau cơ thể bắt đầu nó ngấm, cái đấy nó cái chất caffeine nó bắt đầu kích thích đi, thì lúc đấy cơ thể dậy là vừa. Để hôm nào Chính mình xác thử vậy xem. đó. Cái đó Ừm. còn một cái cách hay đó, rồi ngủ 20 phút thôi, xong rồi là, ờ, uống cà phê trước đó. Ừm. Mình ở nước ngoài lâu thì mình cũng biết là thật ra cũng không phải là người nước ngoài họ không mệt buổi trưa đâu. Thế nhưng mà tại sao họ uống cà phê vô tội vạ là cũng là vì thế đấy. Tức là cái bữa ăn của họ rất là nặng, rất nhiều đạm, mà mình nghĩ là ăn nhiều đạm thì cơ thể lúc đấy nó cũng mệt, thì chắc chắn là họ cũng sẽ buồn ngủ thôi. Nhưng tại sao cứ ăn Đúng xong buổi trưa là uống cà phê là vì thế, là họ giữ cho họ tỉnh để họ làm việc tiếp. Còn đúng đối với bản rồi. thân thì mình cũng thấy là có những lúc nó nap và đúng như Việt nói là tầm 15-20 phút á, thì sau đó buổi chiều dậy, làm việc nó tỉnh táo hơn hẳn. Và đúng là nếu mà không ảnh hưởng đến đến giấc ngủ buổi tối thì không có lý do gì mà không làm. Chính Đấy. xác. Ừm, Thế còn, quay lại câu hỏi về cái vấn đề thứ hai của chương trình, mình muốn nói đấy là luyện tập làm sao để giữ được bộ não minh mẫn lâu nhất. về cái thì, bộ não nó cũng là một cái cơ quan trong cơ thể thôi. Và, chống lão hóa để mà giữ cơ thể để mà giữ bộ não minh mẫn, có nghĩa là cũng, gọi là, chống lão hóa cho bộ não đó. Thì nó cũng giống như là cái cách mà mình chống lão hóa cho tất cả các cái cơ quan trong cơ thể. Thì, hiện nay thì, để mà chuyển hóa tốt, mình phải đảm bảo cái nhịp sinh học của mình tốt, tại vì là trong cái đồng hồ sinh học của mình á, nó có cái phần nó có liên quan đến á, NAD+ hay là sirtuin, cái đó nó Ừm, là một phần của đồng hồ sinh học của mình luôn. Và nếu như mà ai mà là, nghiên cứu hoặc là thử trải nghiệm hoặc là trong cái lĩnh vực, về về lão hóa, về longevity thì chắc chắn cũng đã nghe tới mấy cái như là NAD+, NMN, ừm, hình như có một cái trào lưu cũng gần gần NMN, resveratrol, quercetin, taurine, NMN, đúng rồi, thì tất cả mấy cái mình làm chuyên Banh mình thử hết. sirtuin, nhưng mà sirtuin á, Ừm, nó là phụ phần của cái clock của mình, nó là một phần của cái đồng hồ sinh học của mình. Cho nên để mà chống lão hóa thì, chống lão đặc biệt là chống lão hóa cho não bộ thì là giấc ngủ quan trọng, giấc ngủ, chu kỳ sinh học là hai cái mà việc nghĩ là quan trọng nhất, dinh dưỡng yeah, là đi kèm. Giấc ừm, ngủ để rửa sạch, tức là mình không có muốn ứ đọng những cái chất xơ của mình, ừm, trong REM sleep mình không có muốn ừm, á, mình sẽ kích hoạt cái quá trình tự thực, tự sửa chữa, tự thực, ừm, autophagy của tế ừm, bào thần kinh. Rồi giấc ngủ non-REM sleep để rửa sạch những cái bên ngoài. Mình phải phối hợp tất cả những cái đó, ừm, cũng như là đồng hồ sinh học của mình. Mình càng làm được cái chuyện đó mà, tốt á, thì đó sẽ là cái quá trình bảo vệ, bộ não của mình. ừm. Ngoài ra một cái cách Thế để mà, làm cho bộ não có trí tuệ và minh mẫn hơn á, là mình học nhiều. Thực ra bộ não đúng rồi, mình càng dùng nhiều thì nó sẽ càng tốt, và người ta thấy là những cái người mà có học thức cao á, cái dementia, cái mà sa sút trí tuệ của họ sẽ càng giảm. Và một cái nữa việc nghĩ là khi mà mình có nhiều kiến thức hơn, mình có nhiều thông tin hơn á, chính chính mình cũng sẽ chủ động cho cái hành động của mình, cho cái thói quen của mình, cho cái ăn uống của mình, cho cái lịch trình của mình. ừm. Do mình cảm thấy là mình hiểu cái chuyện đó và mình, cảm thấy là cái chuyện đó là cái chuyện tốt và mình muốn làm cái chuyện đó, thì thực ra chính cái học tập, cái đó nó sẽ là tác động trực tiếp tới cái hành vi của mình. Thế có những cái bài tập mà ví dụ tăng, khả năng tư duy logic, chơi cờ chẳng hạn, hoặc là tăng trí nhớ đó, thì mình nghĩ là nó cũng như là mình làm exercise á, ví dụ tập, deadlift hay là tập chạy hay gì đó thì nó lúc mình nghĩ là những bài tập cho não bộ. Mình có một cái câu nói vui của ông giáo sư, ông ấy nói mình nhớ là "Your brain, your muscle, your penis, use it or lose it." Vui Đấy, mà đúng. nhưng mà vui mà cũng đúng, đúng không? Thì mình có đúng là cái gì mà không tập luyện á thì nó sẽ mất cái cơ chế đi, thì cơ thể nghĩ là Ờ. phải học gì nữa. Các cái tế bào thần kinh nó sẽ nói chuyện với nhau. Mình muốn giữ Ừm, cái thông tin, giữ cái trí nhớ hoặc là mình muốn giữ cái hoạt động ổn định á, mình ừm, phải kích hoạt nó thường xuyên, mình phải sử dụng ừm, nó thường xuyên. Thì cái đó là cái cơ chế của thần kinh học thôi. Cái gì mà mình không không làm, không không cần phải kết nối với nhau nữa thì nó sẽ tự tiêu biến đi để tiết kiệm năng lượng, chỉ đơn giản như vậy thôi. đơn đơn giản và dễ hiểu, dễ nhớ ha. Thế Ừm, thì, cái này đối với các bạn trẻ mà cần đang làm việc, tiếp xúc nhiều, mình nghĩ là cũng không cần, thế nhưng mà nhất là những người về hưu, mình biết có những người tức là trước khi đi làm nhá, kể cả công việc căng thẳng, sức khỏe họ vẫn khá là ổn định. Họ về hưu một cái là tự nhiên có nhiều thời gian để sức khỏe họ lại xuống dốc, mà ừm. bắt đầu nảy ra những cái căn bệnh mà trước đó không có. Mọi người cứ bảo là vì lão hóa, thế nhưng mà mình cũng biết có nhiều người cái quá trình nó xảy ra trong chỉ vòng 2-3 năm thôi à.
rất là nhanh, mà mình nghĩ là lão hóa làm gì mà nhanh như thế. Thế thì mình quay lại thì mình sẽ thấy là họ mất, thứ nhất là họ mất cái nhịp sinh hoạt trước đó của họ. Thứ hai ừm, là có nhiều người thì họ họ già mà họ không vận động nữa, trước đấy là phải vận động chẳng hạn, sau đó không vận động nữa, không đi ra ga tàu, không bê bác, không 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 vận động thường xuyên, hoặc là ừm. không đụng đến bộ não nữa thì họ sẽ mất. Thì những người đó thì mình khuyên có lẽ là nên, ờ, kiếm những cái bài tập trí nhớ nhỉ? Có đội memory game hay những cái bài Sudoku hay cái gì đó để tăng, hay là chơi cờ để tăng cái kích hoạt của não. Một cái thói quen mình nghĩ là một một điều mọi người đã cũng mất đi á, đó chính là cái sự kết nối xã hội. Tức là đôi khi Ừm, á, cái quá trình đi làm á, không hẳn là mình áp lực công việc đâu, tại vì thường thường đến cái giai đoạn đó thì công việc nó cũng quen là một, với lại, trách nhiệm nó cũng bắt đầu nó giảm dần là hai, thì cũng không có quá căng thẳng hay là stress. Nhưng mà khi mà họ ngưng cái công việc của họ, họ ngưng đi đến nơi làm, họ ngưng cái chu kỳ sinh học của họ như vậy á, thì họ sẽ phải đáp ứng với một cái chu kỳ sinh học mới, thiếu hụt cái sự tiếp xúc xã hội. Cho nên là ừm, có thể là một cái nguyên nhân nữa là một cái điều mà mình nghĩ là những cái người, lớn tuổi hơn nên tìm cho mình một cái cộng đồng, nên tìm cho mình một cái nơi mà để mình có thể gặp gỡ, để mình có thể tiếp xúc với xã hội, đừng bao giờ là ở một mình. Hiện giờ á, khi mà người ta nghiên cứu á, họ thấy là, cái cô đơn á, nó đang là một cái đại dịch, đặc biệt là đối với những người lớn tuổi. Tại vì là ừm, họ sẽ không có kết nối được với con cái của họ nữa, họ lại không có kết nối được với bạn bè của họ nhiều nữa, nhưng mà chỉ có kết nối được với lại ví dụ là vợ chồng với nhau thôi. Nhưng mà, ờ, có những cái nhóm người ví dụ như là nhóm nam giới lớn tuổi, tỷ lệ tử vong là cao nhất, hầu như á là tỷ lệ mà tự tử, tự sát á là thuộc nhóm cao đó, tại vì là người ta bị trầm cảm, cảm thấy là bị, cách cách xa khỏi xã hội. Thì cái mà mình nghĩ là ừm, một cái quan trọng đó chính là phải tìm được cái sự kết nối về xã hội, tìm cho mình được cái thói quen mới, càng nhanh càng tốt, chứ còn nếu như mà mình ừm. nằm trong nhà mình xa lánh tất cả mọi người, mình tách rời khỏi xã hội á thì đó cũng là nguy hiểm, nó cũng có thể là một cái mà đào thải mình, làm cho các cái chức năng sống của mình giảm dần. Rồi, thế mình cảm ơn Việt nha. Hôm nay Ừm. là 1 giờ 40 phút, tổng cộng thời gian phỏng vấn là mình nghĩ là chắc là một trong những khách mời lâu nhất của chương trình rồi đấy, nếu mà nói đến thời gian. Thì là và cũng vấn đề này là rất là mới nữa, tại vì trước nay là mình nói về vấn đề thể chất nhiều, tinh thần thì có nói qua, thế nhưng mà làm sao để giữ được cho cái tinh thần khỏe mạnh thì thật sự nói là còn ít. Thì, hôm nay là mình nói rất là nhiều về ngủ này, thì hy vọng lần sau là sẽ có, cơ hội để nói với bác sĩ về những cái, nghiên cứu mới nữa. Và Ừm, và lần này là rất rất cảm ơn Việt đã dành thời gian buổi sáng cuối tuần, cho chương trình, và ừm. hy vọng là có một ngày nào đó là mình cũng có thể mang đến cho Việt một một vài kiến thức nào đó mới. Chắc chắn rồi, lúc Ừm, nào cũng cần phải học. Việc thì ừm, có thể là mình, sẽ quen thuộc hơn trong lĩnh vực về thần kinh, về não rồi, bộ, nhưng mà còn, những cái lĩnh vực khác, ví dụ như là về về chuyển hóa hoặc là về, về đường ruột chẳng hạn, thì đương nhiên là tất cả mọi thứ nó rất là thú vị và mình cũng rất là muốn học hỏi. Cảm ơn ừm, host với lại chương trình đã tạo cơ hội cho Việt có thể chia sẻ. yeah, Và Việt cũng cố gắng là mình, chia sẻ những cái thông tin mà để cho mọi người cùng cùng hiểu thôi, nhưng mà nếu như mà có dịp thì mình có thể chia sẻ về cơ chế hơn một chút, về cơ chế sâu hơn một chút, cái đó cũng là một cái mà Việt cũng rất là hứng thú và muốn chia rồi, sẻ với tất cả mọi người. mình sẽ có thêm một extension phần 2 và mọi người muốn follow thêm Doctor thì sẽ là do Instagram nhỉ? Instagram là Live with Doctor Việt, đúng không? Chính xác. Đó cũng là một Rồi, cái Instagram mà Việt muốn cho mọi người thấy là làm sao mà để mình có thể sử dụng được những cái kiến thức khoa học, đặc biệt là những cái bài báo, việc tập trung vào những cái bài yeah, báo nghiên cứu chất lượng và mới nhất, làm sao mà mình có thể đưa những cái thông tin đó vào trong cuộc sống của mình, gần gũi với cuộc sống của mình, không phải là cái gì đó khó hiểu, không phải là một cái cơ chế, một cái phân tử lạ lẫm, mà đó là những cái thói ừm, quen, làm sao mà để có thể làm cho mình cải thiện yeah, nhiều hơn và làm cho mình trẻ hơn mỗi ngày, chống cảm lão ơn. Dạ, cảm ơn bác sĩ Việt đã dành thời gian cho chương trình hôm nay và cảm ơn quý khán giả. Xin chào và hẹn gặp lại. Stay healthy. Bye bye.